Kịch Trung Review kính chào quý vị. Sư phụ, nguy rồi. Trưởng lão nhị đột phát bệnh, sắp không qua khỏi rồi. Dẫn ta đi xem sao. Hoa thần y, hoa thần y, hoa thần y. Ngài xem, em trai tôi sắp không qua khỏi rồi. Hắn là bị cấp độc công tâm. Mau lấy ngân châm của ta lại đây. Dân, đặt hắn xuống trước đã. Em trai tôi sắp tắt thở rồi, còn cứu được không? Không sao. Quỷ môn thập tam châm. Khởi. Em trai. Em trai. Tôi vẫn còn sống. Lão nhị, là hoa thần y đã cứu đệ đấy. Đa tạ thần y đã cứu em trai tôi. Đứng dậy đi. Phàn A, vi sư mệt rồi, muốn về nghỉ ngơi một chút. Con ở lại chăm sóc bệnh nhân cho tốt, ghi chép lại bệnh án lần này cho kỹ. Đệ tử tuân mệnh. Đa tạ thần y. Đa tạ thần y. Uyển Nhi, cha về rồi đây. Uyển Nhi. Vẫn còn thở. Uyển Nhi, con dáng chịu đựng, cha cứu con ngay đây. Cha. Không tác dụng đâu. Con đã trúng kịch độc rồi, không cứu được nữa đâu. Uyển Nhi, con đừng nói chuyện dội, để cha hộ trụ tâm mạch cho con. Cái này, độc đã ngấm vào não. Thuốc thang vô hiệu. Là kẻ nào? Rốt cuộc là kẻ nào muốn hại con gái ta? Cái này, độc đã ngấm vào não. Thuốc thang vô hiệu. Là kẻ nào? Rốt cuộc là kẻ nào muốn hại con gái ta? Cha. Cha treo bầu giúp đời, đã cứu quá nhiều kẻ không nên cứu. Có quá nhiều kẻ ganh ghét y thuật của cha, muốn báo thù cha. Cha cũng không tìm ra được đâu. Đều là cha hại con. Cha xin lỗi con. Không, không phải lỗi của cha. Cha, Uyển Nhi chưa bao giờ trách cha cả. Con chỉ mong cha có thể sống thật tốt. Cha hứa với Uyển Nhi sẽ thường xuyên đến thăm mộ con, không để Uyển Nhi phải cô đơn. Cha hứa với con. Ta cả đời vì y thuật, vậy mà ngay cả con gái ruột của mình cũng không cứu nổi. Ta thề, từ nay về sau, dùng trấn hồn kim châm phong mạch, vĩnh viễn không hành y nữa. Uyển Nhi. Uyển Nhi. Tư Mạc, cuối cùng em cũng tỉnh rồi. Em làm chị sợ quá. Hả? Tư Mạc là ai? Ngươi là Uyển Nhi. Giọng nói của ta. Tư Mạc, em sao vậy? Có phải bị sốt rồi không? Sốt đến hỏng cả đầu óc rồi. Sau khi dùng kim châm phân mạch, ta vậy mà lại biến thành một đứa trẻ. Cô bé này vậy mà cũng biết phương pháp chẩn mạch của Trung Y. Có điều thủ pháp còn hơi non nớt.
dáng vẻ này, vậy mà lại có vài phần giống với Uyển Nhi. Đã không còn gì đáng ngại nữa rồi. Chỉ tiếc là từ nhỏ em đã ốm yếu hay bệnh tật, chị cũng chỉ học được chút lông ra y thuật ra truyền của họ Trần. Nếu cha mẹ còn sống nhất định có thể chữa khỏi cho em. Ông trời cho ta cơ hội để ta được sống lại một kiếp. Lần này ta nhất định phải bảo vệ thật tốt người thân bên cạnh mình. Cơ thể này khí huyết hư hao, hèn chi bệnh giặc liên miên. Tư Mạc, em chưa từng học y thuật, không được đụng vào những thứ này. Tư Mạc, em có biết làm vậy nguy hiểm thế nào không? Mạch tượng mạnh mẽ có lực, hoàn toàn khác hẳn lúc trước. Lẽ nào Tư Mạc thực sự biết y thuật? Mình đang nghĩ cái gì vậy chứ? Tư Mạc căn bản chưa từng học y, chứ đừng nói đến thuật châm cứu. Chị ơi, thuật châm cứu khó lắm sao? Em biết làm mà. Em đang nói linh tinh gì thế? Châm cứu chính là y thuật đỉnh cao ra truyền bao đời của họ Trần ta. Ngay cả chị cũng chỉ nắm được chút lông ra. Chỉ có các bậc trưởng bối trong nhà mới có thể thực sự phát huy uy lực của châm cứu. Thôi được rồi, em đói rồi phải không? Để chị đi làm chút gì cho em ăn. Châm cứu ở thời đại của ta vốn là nền tảng cơ bản của Trung y, vậy mà ngày nay gần như tuyệt tích. Thật là bi ai. Ái trà, người của Tam Phòng vẫn còn sống cơ à? Trần Dược Tân, anh đến đây làm gì? Ngày mai gia tộc tổ chức đại hội tỷ thí y thuật. Chị em cô thân là hậu nhân họ Trần lại mở y quán ở cái nơi khỉ ho cò gáy như thế này, đúng là làm mất mặt họ Trần chúng tôi. Tôi không muốn tham gia vào chuyện của gia tộc. Ở đây cũng không chào đón anh. Mời anh ra ngoài cho. Cô và thằng em trai mù tịch y thuật của cô quả thực không xứng đáng ở lại họ Trần. Đã không muốn tham gia thì cút xéo đi. Dựa vào đâu chứ? Đây là y quán cha mẹ tôi để lại. Tại sao chúng tôi phải đi? Dựa vào đâu à? Cái y quán này cũng là tài sản của họ Trần. Thay vì để lại cho cô và thằng em này, chi bằng giao cho nhị phòng chúng tôi quản lý. Anh nói ai là? Tao nói cô và em trai cô đều là... Á mày! Mày dám cắn tao à? Dám bắt nạt người thân kiếp này của ta sao? Phi châm là ai? Cả cái họ Trần này chỉ có tộc trưởng mới nắm được kỹ thuật phi châm. Lẽ nào tộc trưởng đến rồi? Rừng tay lại hết cho ta. Tộc trưởng thế mà cũng đến. Xem ra phi châm vừa rồi là do gia chủ ra tay. Là do tôi nghĩ nhiều rồi. Thưa ông, con nhỏ này không những không chịu tham gia thi đấu, mà còn không chịu giao lại y quán. Tộc trưởng, cháu. Gia tộc nội đấu, ồn ào náo loạn. Các người coi ra quy họ Trần là cái gì hả? Thưa ông, là do nó cắn cháu trước. Rõ ràng là anh chửi mắng trước tôi và em trai là phế vật, còn muốn chiếm đoạt y quán mà cha mẹ tôi để lại. Kẻ không biết y thuật, quả thực không xứng ở lại họ Trần. Ai nói tôi chưa từng học y? Còn dám mạnh miệng à? Buông ra, cút ngay. Chị, hỏng rồi. Quên mất giờ mình đang trong thân xác đứa trẻ lực đạo yếu quá. Dùng sảo lực kích vào huyệt vị có thể khiến hắn tê liệt. Chị không sao chứ? Đây lẽ nào là điểm huyệt? Thằng bé này đối với huyệt vị sao lại am hiểu đến thế? Chẳng lẽ là chó ngáp phải ruồi? Nhóc con danh này, mày... Anh muốn làm gì? Ngay trước mặt tôi mà còn dám bắt nạt em trai tôi, là không coi tôi ra gì phải không? Côi, đủ rồi. Ngọc Tuyền, nếu cháu đã không muốn tham gia đại hội y thuật của gia tộc thì hãy ra đi tay trắng, dẫn theo em trai cháu đi đi. Tộc trưởng, có phải là nếu cháu tham gia đại hội y thuật gia tộc, mọi người sẽ không thu hồi y quán của cha mẹ cháu? Cái đó còn phải xem cháu có đủ bản lĩnh thắng cuộc thi hay không đã. Chúng ta đi. Tư Mạc, em không sao chứ? Em không sao đâu chị. Đại hội y thuật mà người kia vừa nói
có phải khó lắm không? Sau khi cha mẹ mất, chỉ để lại mỗi y quán này, Trần Dược Tân vẫn luôn muốn chiếm đoạt nhà của chúng ta. Em yên tâm, chị nhất định sẽ không để bọn họ cướp mất nhà của chúng ta đâu. Dạ. Mình cũng muốn xem thử cái đại hội y thuật này rốt cuộc là như thế nào. Nhị bá, để mọi người phải đợi lâu rồi. Tất cả người trong tộc đều đang đợi hai người ở chính đường đấy. Ai dám kêu là đợi lâu chứ. Tôi và chị đến đúng theo giờ thông báo mà. Đâu tính là đợi lâu đâu nhỉ. Trần Ngọc Tuyền, cô mà cũng dám đến đại hội thi đấu y thuật sao? Cô làm thế này chẳng khác nào tự đào hố chôn mình sao? Đám trẻ nhà ấy à? Cái cô Trần Ngọc Tuyền này, y lý thì tầm thường thế mà cũng to gan dám tham gia thi đấu y thuật. Đúng là không biết tự lượng sức mình mà. Tư Mạc, em còn nhỏ đừng xen vào chuyện này, để chị lo liệu. Giờ lành đã điểm, nhân sự đã đủ, vậy thì bắt đầu đi. Tôi hỏi lại một lần nữa, có phải nếu tam phòng chúng tôi thắng cuộc thi y thuật này thì các người sẽ không còn dòm ngó đến y quán của chúng tôi nữa đúng không? Không sai, có các trưởng lão trong tộc làm chứng, quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Được, vậy bắt đầu đi. Vòng thi đấu thứ nhất, hai bên sẽ cùng chẩn trị một ca bệnh nan y, tự mình kê đơn bốc thuốc, thi triển châm pháp, do chúng tôi định đoạt cao thấp, cho đến khi một bên nhận thua hoặc không thể đưa ra phương thuốc mới thôi. Cuộc thi bắt đầu. Thưa tộc trưởng, vòng đầu tiên này hãy để cháu Trần Dược Tân. Cậu ấy chính là người đứng đầu trong đám con cháu thế hệ trẻ của họ Trần. Năm ngoái cậu ấy đã có thể tự mình cải tiến Thanh Ôn Phương dùng để đối phó với Trần Ngọc Tuyền thì đúng là dùng dao mổ trâu để mổ gà rồi. Phải đấy, y thuật của Trần Dược Tân ngay cả các bậc cha chú hành y lâu năm trong tộc cũng phải tự thẹn không bằng, để cậu ấy đấu với nó đúng là đã quá đề cao con danh đó rồi. Trần Ngọc Tuyền, chẳng phải cô nhất quyết không chịu giao lại y quán sao? Được thôi, hôm nay tôi sẽ khiến cho cô phải thua tâm phục khẩu phục. Ai thắng ai bại vẫn còn chưa biết được đâu. Được lắm, đến lúc đó đừng có trách là tôi ỷ mạnh hiếp yếu đấy nhé. Cô bảo không phải chứng phế ung âm hư, chẳng lẽ cô còn nhìn ra được bệnh gì sao? Bề ngoài của chứng bệnh này cực kỳ giống với phế ung âm hư. Tuy nhiên, tuy bệnh nhân có ho khan, nhưng trong đờm có tơ máu, sắc máu đỏ tươi. Nếu cứ chữa trị theo hướng phế ung âm hư thì chỉ khiến bệnh tình trầm trọng thêm mà thôi. Khá lắm, trẻ nhỏ dễ dạy. Vậy cháu định thi triển châm pháp thế nào? Lấy thanh can tả hỏa, lương huyết chỉ huyết làm chủ đạo, là có thể làm thuyên giảm triệu chứng, thậm chí là chỉ dứt điểm, ăn nói hàm hồ. Được thôi, vậy cô thử châm cứu cho tôi mở rộng tầm mắt xem nào. Được thôi. Tư Mạc, em làm được không? Chị cứ yên tâm. Mấy cái bệnh giặt giảnh này, hồi xưa ta toàn sai thằng đệ tử Phàn A làm thôi. Sao có thể chứ? Nó mới nứt mắt ra, sao mà biết châm cứu được? Tay nghề vững thật. Tỉnh rồi, trời đất ơi. Hình như cổ họng không còn vị tanh ngọt nữa, lồng ngực cũng nhẹ nhõm hơn hẳn. Xem ra đã có thể phân định thắng thua rồi. Sau đây tôi xin tuyên bố vòng 1, biện chứng và hiệu quả trị liệu. Người chiến thắng là chị ơi, giờ chị có thể yên tâm bắt mạch rồi. Mạch tượng này lạ quá, chạy loạn xạ không theo quy luật, không giống bệnh cấp tính, cũng chẳng giống người sống. Nhưng mà sau tấm rèm này rõ ràng là có người ngồi đó mà. Nghe em đi. Nhưng mà cô nương Ngọc Tuyền, nếu cô còn không đưa ra câu trả lời thì coi như nhận thua đấy. Cũng chẳng còn cách nào khác đành liều một phen vậy. Thứ này không hề có dấu hiệu sự sống. Nó là gỗ mục. Gỗ mục. Cô giỏi thật đấy. Lần này cô thua chắc rồi, láo xược. Cô nương Ngọc Tuyền,
Cô có biết mình đang nói cái gì không hả? Trưởng lão, ông nghe cháu giải thích. Đủ rồi. Xem ra ta đã quá kỳ vọng rồi. Hai chị em cô còn trẻ người non dạ, thì biết cái gì về y thuật chứ. Dám ở ngay trên sàn đấu này mà ăn nói hàm hồ. Từ nay về sau, dược điền của các người sẽ thuộc về tộc trưởng Trần. Khoan đã. Hội trưởng, sao ngài lại bước ra rồi? Lão phu nhất thời cao hứng nên đã buộc sợi tơ vào thành ghế. Cô nương này nói không sai đâu. Quả thực, đó là gỗ mục. Hội trưởng, là hội trưởng hiệp hội Trung Y. Vụ này căng rồi đấy. Có thể nhìn thấu cục diện giả chết của lão phu. Cô bé à, cô khá lắm. Chư vị ở đây đều là những nhân tài kiệt xuất của giới Trung Y Trung Châu, chẩn đoán vô cùng chuẩn xác. Dòng cuối cùng này, mời các vị bắt mạch cho lão phu. Xem lão phu đang mắc bệnh gì nào. Để tôi. Mạch ly kinh. Đây rõ ràng là mạch tượng của người sắp chết. Khoan đã, sao lại còn một luồng mạch đập nữa thế này? Đây là Thiết Long. Thời gian cũng lâu rồi. Đã chẩn ra bệnh gì chưa? Mạch tượng phức tạp quá, xin tộc trưởng cho cháu thêm chút thời gian. Lui xuống đi. Mạch tượng này có dị thường, dường như có hoa mạch và sắc mạch đang xen thay thế nhau. Tâm mạch khô kiệt. Không đúng, tâm thận bất giao. Cũng không phải. Rốt cuộc đây là mạch tượng gì vậy? Thiết Nghiêu, cậu còn cần bao lâu nữa hả? Học trò ngu dốt, nhưng trong lòng đã nắm được đôi phần. Xin hội trưởng cho thêm chút thời gian. Đúng là lũ mua danh chuột tiếng, tuy tuổi tác đã cao nhưng lười biếng luyện tập, căn bản không chẩn ra được bệnh tình. Đủ rồi, người tiếp theo, Trần Ngọc Tuyền. Chị, hay là để em lên cho? Tư Mạc, thực lực của em vẫn chưa đủ. Ở nơi quan trọng thế này, vẫn là để chị lo đi. Khoan đã, tộc trưởng. Trần Ngọc Tuyền bình thường chưa từng hành y, hôm nay lại thắng liên tiếp 2 ván. Trong chuyện này chắc chắn có gian lận. Tôi đề nghị tạm dừng cuộc thi. Phải đấy, hội trưởng. Trước đó tôi đã nói rồi mà. Hai chị em nhà này căn bản đâu có biết gì về y thuật. Xin hội trưởng hãy minh xét. Các người ăn nói hàm hồ. Chi thứ 3 nhà chúng tôi hành y cứu người, quang minh lỗi lạc, chưa bao giờ thèm làm trò gian lận. Chi hai nhà các người vì muốn chiếm đoạt di sản cha mẹ tôi để lại là ai quán và vườn dược liệu, nên mới bày mưu tính kế, thủ đoạn nào cũng dám làm. Mày nói bậy, câm miệng. Đây là chủ đường họ Trần, không phải cái chợ để các người làm loạn. Đại ca, mau đỡ lấy hội trưởng. Các người còn đứng ngay ra đó làm gì? Mau bắt mạch cho hội trưởng đi. Để tôi. Mạch tượng cực kỳ hỗn loạn, khí huyết sung nghịch. Cái này tôi chưa từng gặp qua loại mạch tượng cổ quái thế này. Chuyện này không biết phải ra tay thế nào cả. Mạch tượng này phù hoạt vô lực, lúc có lúc không, như chim sẻ mổ, như nhà dột nước. Đây là tuyệt mạch. Nực cười, đúng là một lũ nực cười. Họ Trần các người chẳng phải tự xưng là thế gia Trung Y sao? Sao đến một người chẩn bệnh cũng không tìm ra vậy? Đại ca tôi mà có bệnh hệ nào thì các người cứ liệu hồn, tôi sẽ không để yên đâu. Ta, Hoa Đà, cả đời cứu người vô số, sao có thể thấy chết mà không cứu? Dù cho kim châm đang phong ấn kinh mạch, giờ phút này cũng chẳng lo được nhiều thế nữa. Để cháu thử xem. Tư Mạc, đừng làm loạn. Trẻ con thì biết cái gì chứ? Phát mũi còn chưa sạch, có biết mặt chữ không đấy mà dám mạnh miệng thế hả? Ra chỗ khác chơi đi. Đúng là điếc không sợ súng mà. Đến chúng tôi còn bó tay chịu chói. Một đứa trẻ miệng còn hơi sữa thì biết cái gì? Phải đấy, đừng có làm loạn nữa. Tình trạng đang ngàn cân treo sợi tóc. Nếu không chữa trị kịp thời thì e là... Ăn nói hàm hồ. Hội trưởng rõ ràng là đang bị nguyên khí tan rã, điềm báo mệnh số đã tận. Châm cứu thuốc thang thông thường đã vô phương cứu chữa, phải dùng mãnh dược để cố bản bồi nguyên. Kết hợp với bí pháp gia truyền của họ, Trần tôi thuật ngân châm tục mệnh, mới mong tìm được một đường sinh cơ. Tử kim đan
Đây chính là bảo vật tổ truyền của họ Trần, một loại đại bổ dược đấy. Nghe đồn có hiệu quả kéo dài mạng sống thần kỳ lắm. Dược Tân, không ngờ ông lại chịu chơi, lôi cả thứ này ra. Trần Dược Tân, không được, bệnh tình hội trưởng chưa rõ ràng, sao có thể dùng loại thuốc thế này? Chẳng lẽ cô có cách nào hay hơn sao? Hay là trơ mắt đứng nhìn hội trưởng chờ chết? Dừng tay, ông ấy không phải bị chứng hư hàn, mà là do tà độc xâm nhập nội tạng. Âm dương ly biệt, viên đan này đại bổ nguyên khí, chẳng khác nào đổ thêm dầu vào lửa, chỉ càng khiến ông ấy đi nhanh hơn thôi. Đại ca, Trần Dược Tân, ông đã làm cái quái gì vậy? Tôi cũng không biết nữa. Tử kim đan sao lại phản tác dụng thế này? Nguy to rồi, nếu không cấp cứu ngay thì Đại La Thần Tiên cũng bó tay. Cái gì thế? Nhóc con kia, mày đã làm gì hội trưởng rồi? Mau bắt lấy nó cho tôi. Buông ra. Đại ca, huynh tỉnh rồi à? Huynh thấy trong người thế nào? Là vị thần y nào đã ra tay cứu mạng vậy? Căn bệnh này đã hành hạ lão phu suốt bao năm nay, chạy chữa khắp nơi, tìm đủ danh y, ai cũng lắc đầu bảo vô phương cứu chữa. Vậy mà giờ đây ta lại cảm thấy cơ thể sảng khoái, nhẹ nhõm chưa từng có. Xin hãy nhận của lão phu một lạy. Chỉ là trùng hợp thôi, hội trưởng không cần đa lễ. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Việc hội trưởng tỉnh lại rõ ràng là nhờ công hiệu của tử kim đan nhà tôi, chứ liên quan gì đến nhóc con này. Nó chỉ là chó ngáp phải ruồi thôi. Đúng đấy thưa hội trưởng. Ngày ấy à, đừng để thằng danh này lừa bịp. Nó ấy mà chẳng qua chỉ là châm bừa lên đầu ngài một mũi kim thôi, chuẩn luôn. Dắt mũi chưa sạch thì biết gì về y thuật chứ. Theo tôi thấy, chính là nhờ dược lực của tử kim đan đúng lúc phát huy tác dụng đấy ạ. Thưa hội trưởng, để vạch trần trò lừa gạt của nhóc con này, xin ngài cho phép chúng tôi kiểm tra lại cơ thể. Nếu trong người ngài không có cây kim nào thì chứng tỏ nó đang cố tình ra vẻ nguy hiểm để lòe người thôi. Kim, nhìn đi, nhìn cho kỹ vào. Làm gì có cây kim nào? Nhóc con, giờ cậu còn gì để nói? Đúng là bằng mọi giá để lấy tiếng thơm. Người đâu? Bắt nó lại cho ta. Khoan đã, các người muốn làm gì? Ai nói với ông kim nhất định phải nằm ở bên ngoài? Chẳng lẽ kim còn tự chạy vào trong cơ thể người ta được sao? Nực cười. Không sai, kim đang ở trong cơ thể hội trưởng. 3 nhịp thở nữa nó sẽ tự chui ra. Được. Vậy tôi đợi cậu 3 nhịp thở. Sau 3 nhịp thở, để xem cậu dọn dẹp tàn cuộc thế nào. Lại có châm pháp thần kỳ đến thế sao? Nội khí ngoại phóng, ngự kim nhập di. Lão phu đúng là được mở rộng tầm mắt rồi. Tiểu thần y, xin nhận của lão phu một lạy. Đa tạ tiểu thần y đã cứu huynh trưởng ta. Vừa rồi mạo phạm, mong cậu bao dung bỏ qua cho. Hội trưởng Hồng Phúc Tề Thiên, chuyện hôm nay đã rõ ràng rồi. Tộc trưởng Trần, kết quả tỷ thí hôm nay đã quá rõ ràng. Lão phu tuy không phải người họ Trần, nhưng cũng được coi là nhân chứng. Hai chị em tiểu thần y đây, y thuật và y đức đều thuộc hàng thượng thừa. Đặc biệt là vị tiểu thần y này lại càng xuất chúng hơn. Theo ý lão phu, người thắng cuộc trong trận tỷ thí này chính là tri thứ 3 của Trần Ngọc Tuyền. Tộc trưởng Trần thấy sao? Được, được, được. Lời hội trưởng nói trí phải, vô cùng trí phải. Đa tạ nhị bá, đa tạ hội trưởng. Thắng rồi, chúng ta thắng thật rồi. Nhưng Tư Mạc, nó biết y thuật từ bao giờ vậy? Hơn nữa còn là loại y thuật thần kỳ đến thế. Sao có thể chứ? Rõ ràng nó chưa từng học y mà. Mọi chuyện vừa rồi, chẳng lẽ mình đang nằm mơ sao? Rốt cuộc nó là ai? Nhớ kỹ, 3 bát nước sắt còn 1 bát. Ngày uống 2 lần, uống đúng giờ nhé. Cảm ơn bác sĩ Trần, cảm ơn tiểu thần y. Chị Tuyền, nguy rồi. Chị Tuyền, Tư Mạc,
Gia chủ bảo mọi người mau đến sân nhà chính tập hợp. Xảy ra chuyện lớn rồi. Sao mà hốt hoảng thế? Là thành chủ. Con trai thành chủ là Tô Thính Phong đột nhiên đổ bệnh, hôn mê bất tỉnh rồi. Thành chủ nổi trận lôi đình rồi, nói là nếu họ Trần chúng ta không chữa khỏi cho con trai ngài ấy thì sẽ khiến hiệu thuốc, phòng khám của họ Trần đều phải đóng cửa hết. Nhưng nếu chữa khỏi sẽ hậu tạ trọng kim, còn không chữa được thì phong sát. Thế này đâu phải là cầu xin, rõ ràng là uy hiếp mà. Đừng nói nữa, mau đi thôi. Ngài đừng vội. Họ Trần chúng tôi là thế gia trung y. Việc chữa bệnh đối với chúng tôi là chuyện vô cùng đơn giản. Mạch tượng này lại rối loạn lung tung, giống như bị kinh hãi, lại giống như bị hư thoát, nhìn không ra được. Sắc mặt trắng bệch thế này, khí cũng yếu, giống như nguyên khí bị tổn thương nặng. Nhưng mà không tìm ra nguyên nhân. Đủ rồi, họ Trần các người không phải xưng là thế gia trung y sao? Có cái bệnh cũng không nhìn ra. Con trai ta hôm nay nếu có bệnh hệ gì thì toàn bộ sản nghiệp của họ Trần các người đừng hòng làm ăn gì nữa. Ta nói lần cuối, ai chữa khỏi cho con trai ta sẽ được trọng thưởng. Còn nếu chữa không khỏi... Sắc mặt trắng bệch bất thường, ấn đường tối sầm, hơi thở yếu ớt nhưng thỉnh thoảng lại ngắt quãng. Vấn đề hình như không nằm ở bụng, mà là ở trong đầu. Chỉ bắt mạch cổ tay thì khó mà nhận ra được. Tô thành chủ, có thể để tôi thử xem sao không? Trần Ngọc Tuyền, chỉ dựa vào cô và nhóc con này sao? Hai người thì biết cái gì chứ? Tộc trưởng và các chú bác đều bó tay rồi. Hai người thì có cách gì được? Bất làm mất mặt xấu hổ ở đây đi. Đúng đấy, cô mới học y được mấy năm. Chúng tôi người nào cũng hành y mấy chục năm, còn chẳng nắm chắc phần thắng. Một nhóc con 9 tuổi như cậu thì có cách gì chứ? Thành chủ, ngài đừng sốt ruột. Cái thứ y thuật truyền thống của họ Trần chúng tôi có lẽ hết cách rồi. Nhưng nhị phòng chúng tôi đã chuẩn bị cho ngài một vị bác sĩ Tây y, là Đỗ Khải Nguyên của thành Tô Châu. Đỗ tiên sinh, Tây y, không sai. Đỗ tiên sinh về phương diện Tây y là vô cùng lợi hại. Mau mời bác sĩ Đỗ xem thử. Tô thành chủ yên tâm. Nghe nói vị bác sĩ Đỗ này ở thành Tô Châu rất nổi tiếng, đã chữa khỏi cho không ít người đâu. Tây y, đây là đường lối gì vậy? Không bắt mạch cũng chẳng xem lưỡi, chỉ cầm cái cục sắt nghe ngóng. Như thế mà cũng biết bệnh ở đâu sao? Phải đấy, nhưng bệnh của tiểu thiếu gia kỳ lạ lắm. Chỉ là không biết Tây y có chữa được không đây? Tây y, đây là loại y thuật gì? Đã không thám tức thiết mạch, cũng chẳng quan sát rêu lưỡi sắc mặt, chỉ dựa vào một tiết khí lạnh lẽo đặt lên da thịt để nghe, làm sao có thể nhìn thấu căn nguyên bệnh tật ẩn sâu trong ngũ tạng lục phủ, ngấm vào tận xương tủy kinh lạc chứ? Gốc rễ của bệnh, đúng là chuyện lạ chưa từng thấy. Tô thành chủ, bệnh tình của lệnh lang đã quá rõ ràng rồi. Sắc mặt trắng bệch, cơ thể suy nhược, đây là triệu chứng điển hình của việc cơ thể thiếu hụt hormone alpha. Tiêm một mũi là khỏi ngay thôi. Mời bác sĩ Đỗ dùng thuốc đi. Không được, khám bệnh như vậy quá qua loa rồi. Bệnh nặng thế này còn chưa làm rõ tình hình ra sao, sao có thể tiêm thuốc bừa bãi chứ? Tô thành chủ, chuyện này là sao đây? Con cái nhà ai? Con nhỏ thế này đã chạy ra nói linh tinh. Chúng tôi đang chữa bệnh chứ không phải chơi đồ hàng đâu. Tô thành chủ, quy tắc ở đây của ngài là để một đứa trẻ tới quấy rầy bác sĩ chữa bệnh sao? Trần Tư Mạc, mày thì biết cái gì chứ hả? Bác sĩ Đỗ đây chính là chuyên gia Tây y hàng đầu đấy. Ở đây đến lượt mày xen vào sao? Đừng có làm mất mặt nữa, tránh ra. Thành chủ, bệnh của con trai ngài không đơn giản là cơ thể suy nhược đâu. Gốc rễ không nằm ở ngũ tạng lục phủ, mà là ở trong não. Nếu tiêm bừa loại thuốc mạnh như hormone, e rằng chỉ như lửa đổ thêm dầu, khiến khí huyết xông thẳng lên não. Đến lúc đó thì họa lớn thật rồi. Tà khí trong não. Tô thành chủ ngài nghe xem, thời đại nào rồi mà còn có người nói mấy lời mê tín dị đoan này? Tây y chúng tôi nói chuyện bằng khoa học, nó nhìn một cái đã phán bệnh nằm ở trong não. Đúng là nực cười. Tô thành chủ, nếu còn chậm trễ nữa, bệnh tình Tô công tử trở nặng thì tôi không chịu trách nhiệm đâu đấy. Bác sĩ Đỗ, ông không cần chấp nó, mau tiêm thuốc đi. Không được tiêm. Nhóc con này cố tình gây rối à? Làm lỡ việc điều trị có gánh nổi trách nhiệm không hả? Thành chủ, mau cho người bắt nó lại đi.
Tư Mạc, đừng kích động. Phong Nhi, Phong Nhi, con tỉnh rồi. Tôi thành chủ, tôi đã nói rồi mà, là vấn đề do hormone thôi. Giờ thì ổn rồi. Thấy chưa hả nhóc con? Đây mới gọi là y thuật. Còn ba cái trò lừa gạt của mày thì cút sang một bên đi, Phong Nhi. Con sao thế này? Khó chịu ở đâu? Con nói cho nghe đi, Phong Nhi. Phong Nhi, con làm sao vậy? Bác sĩ Đỗ, chuyện này rốt cuộc là sao? Không, không thể nào, thuốc của tôi không có vấn đề. Sao lại thế này được? Đều tại mày vừa nãy gây rối. Từ đầu đến cuối chúng tôi đều chưa hề động đến Thính Phong. Dù chỉ là một ngón tay, rõ ràng là các người không tìm ra bệnh, còn tiêm hormone bừa bãi mới khiến bệnh tình trở nặng. Máy móc của Tây Y chỉ nhìn được bề ngoài. Các người không phát hiện sau gáy của cậu chủ vẫn luôn bị cứng đờ sao? Tiêm hormone bừa bãi chỉ khiến khí huyết trên não tắc nghẽn nghiêm trọng hơn thôi. Đừng cãi nữa thì con trai tôi mất mạng mất. Ai có bản lĩnh thật sự thì đứng ra cho tôi. Tôi thành chủ, tôi xin được chẩn bệnh cho tiểu công tử. Tôi hiểu về biện chứng huyệt dị của Trung Y, có lẽ sẽ tìm ra được nguyên nhân. Được, nhanh lên, cô cần gì cứ nói. Tôi sẽ cho người đi tìm cho cô. Kiểm tra kỹ phần đầu. Khí huyết ứ động ở đỉnh đầu. Tôi thành chủ, tiểu công tử bị khí huyết ứ trệ ở não. Không phải do hormone. Nói bậy. Kết quả xét nghiệm của Tây Y không hề cho thấy điều đó. Nhà tôi có một bài thuốc cổ phương có thể thông kinh mạch não, tán ngứa độc, chỉ cần nổi lửa luyện đan là có thể dùng được. Đúng vậy, đó là bài thuốc cha mẹ tôi để lại, là cổ phương gia truyền, đã từng chữa khỏi những bệnh tương tự, chắc chắn sẽ cứu được tiểu công tử. Được, tôi cho các người một cơ hội. Đương quy 3 chỉ, đảng sâm và địa long mỗi vị 3 chỉ. Tiếp theo, nhân sâm 1 chỉ. Thôi đi, đừng có ra vẻ nữa. Tôi chưa từng nghe nói tổ tiên họ Trần có bài thuốc bí truyền nào để thông kinh mạch não cả. Nếu thuốc này uống hại người thì ai chịu trách nhiệm đây? Tôi xin lấy danh nghĩa tam phòng của họ Trần để đảm bảo, nếu không chữa khỏi cho Thính Phong, tôi nguyện giao ra y quán mà cha mẹ tôi để lại, từ nay sẽ rời khỏi họ Trần. Nói hay quá. Cứ để cô ta thử. Nếu không chữa được, tôi sẽ tính sổ với cô ta sau. Toan thật rồi. Không ổn rồi, nhiệt độ lò hạ quá nhanh, dược liệu dính dưới đáy lò rồi, viên đan này coi như hỏng mới tốt chứ. Để cô khỏi phải lấy mấy thứ linh đan dớ dẫn này hại Tô công tử, rồi làm liên lụy cả họ Trần chúng ta. Giờ phải làm sao đây? Nếu lần luyện đan này thất bại thì không giữ được y quán của cha mẹ nữa rồi. Tăng lửa cho tôi. Tư Mạc, luyện thuốc trước đã. Thành công rồi. Bệnh của tiểu công tử có hy vọng rồi. Đừng mừng vội, phải thử thuốc trước đã. Nếu uống vào có vấn đề gì, ai sẽ gánh trách nhiệm này? Đúng thế, đừng tưởng luyện được viên đan là mọi chuyện xuôi chèo mát mái, lấy kim bạc. Thuốc này được luyện từ đương quy, đảng sâm, địa long, còn có cả nhân sâm nữa. Những dược liệu ôn bổ này luyện thành thuốc chẳng những không có độc, mà người khỏe mạnh ăn vào còn có thể đả thông kinh mạch, bồi bổ khí huyết. Nếu không tin mọi người có thể lấy một mẫu nhỏ nếm thử xem. Đừng nói nữa, mau cho Thính Phong uống thuốc đi. Nếu làm lỡ dở bệnh tình, ta sẽ không tha cho các người đâu. Cha, đầu con chóng mặt quá. Phong Nhi, cuối cùng con cũng tỉnh rồi. Con không sao rồi chứ? Con cảm thấy trong người thế nào? Có chỗ nào khó chịu mau nói cho cha biết. Không thể nào. Con bé đó thật sự luyện được thuốc cứu mạng sao? Đứa trẻ này rốt cuộc đã giấu bao nhiêu bản lĩnh vậy? Từ phi châm trước đó đến thuật luyện đan bây giờ, thế này đâu giống một đứa trẻ chưa từng học y chứ. Thật là quá cảm tạ hai chị em các vị. Nếu Phong Nhi có mệnh hệ nào
Ta thật sự không biết phải sống sao nữa. Ta có ý này. Mời hai vị làm bác sĩ riêng cho ta. Lương mỗi tháng 10 vạn tệ, bình thường không cần ngồi trực nhà ta. Lúc nào cũng để sẵn phòng cho hai vị. Thấy thế nào? Xin lỗi Tô thành chủ, tôi không thể nhận lời. Tôi mở y quán không phải để kiếm tiền lớn. Trước đây có rất nhiều người nghèo đến khám, ngay cả tiền thuốc cũng không trả nổi. Tôi muốn giữ lại y quán để giúp đỡ thêm nhiều người thoát khỏi bệnh tật. 10 vạn tệ cũng không cần. Mất trí rồi sao? Tốt, có khí phách. Thời nay, người trẻ tuổi có tâm thiện lương như cô không còn nhiều nữa. Người đâu? Đi lấy 5 vạn tiền mặt, chuẩn bị thêm nhân sâm, yến sào, gửi đến y quán của cô nương Trần Ngọc Tuyền. Đây là tạ lễ cứu Phong Nhi, cô đừng từ chối nữa. Vậy tôi xin nhận. Bệnh tình của cậu ấy không phải một chốc một lát là chỉ dứt điểm được. Qua một thời gian nữa, ngài hãy đến tìm tôi lấy thuốc. Được. Ngọc Tuyền, Tư Mạc, hai đứa lại đây một chút. Hôm nay hai đứa cứu được Tô công tử. Phương thuốc thông não lạc đó chính là bảo vật ra truyền của Tri thứ ba, nhà các cháu. Ngọc Tuyền à, họ Trần là thế gia trung y. Hiện nay có rất nhiều cổ phương đều đã thất truyền rồi. Cháu hãy đem phương thuốc đó giao nộp cho gia tộc đi, cũng coi như vì sự kế thừa của gia tộc mà đóng góp một phần công sức. Sau này gia tộc sẽ nâng đỡ nhiều hơn cho y quán của chi ba các cháu. Cháu thấy thế nào? Tộc trưởng, phương thuốc này có thể dùng được. Đây chính là cổ phương. Lúc cháu sắp xếp lại đã đối chiếu qua dược liệu, không khó tìm, đều rất thường gặp. Tốt quá rồi. Nét chữ ngay ngắn, phối thuốc cũng rất cầu kỳ. Có phương thuốc này, sau này vị thế của họ Trần trong giới đông y sẽ càng thêm vững chắc. Hai chị em cứ yên tâm, sau này ở họ Trần, hễ ai dám tìm hai chị em gây phiền phức, bất kể là nhị phòng hay là các chi hệ khác, ông sẽ là người đầu tiên đứng ra ngăn cản bọn họ. Cảm ơn tộc trưởng. Có câu nói này của ông, cháu yên tâm rồi. Phải rồi Tư Mạc, em tìm thấy cổ phương trong phòng cha mẹ. Từ lúc nào vậy? Lúc trước chị dọn dẹp sao lại không nhìn thấy cái chiếc dương cũ đó nhỉ? Chẳng lẽ lại nói là nhìn bệnh tình của Tô Thính Phong rồi tùy cơ ứng biến kê ra sao? Nếu nói thật, chị chắc chắn sẽ hỏi tới cùng. Là lần trước, lúc tìm ảnh cũ em tìm thấy trong cái dương, nằm sâu trong tủ quần áo. Lúc đó quên không nói với chị, sau đó lại bận chữa bệnh nên lỡ mất. Hóa ra là vậy. May mà có phương thuốc này, nếu không lần này thật không biết phải cứu người thế nào nữa. Chị Ngọc Tuyền, hôm nay lại thêm 23 lịch hẹn nữa, đều là xem video chị cứu Tô công tử ở trên mạng mà tìm đến đấy. Còn có người từ huyện bên sang nữa. Chị biết rồi, em nói với các bệnh nhân phía sau đừng sốt ruột, chị sẽ khám kỹ cho từng người. Bác sĩ Trần tôi là hàng xóm, viện trưởng bệnh viện Mỹ Khang, John. Tôi muốn mời hai người về bệnh viện chúng tôi làm việc. Lương 1 triệu tệ mỗi năm, còn cấp xe riêng và nhà ở. Thế sao hả? Lương 1 triệu tệ, lại còn có xe riêng và nhà ở đấy. Đa tạ ý tốt của viện trưởng John, nhưng chúng tôi thích chữa bệnh ở đây hơn. Như vậy có thể giúp đỡ được nhiều người dân, ý nghĩa hơn nhiều so với lương cao. Chúng tôi không hứng thú. Y quán Đông y mới là nơi chúng tôi nên thuộc về. Trung Quốc có câu cổ ngữ, kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Tôi là giáo sư Tây y tu nghiệp 10 mấy năm ở Anh Quốc. Đông y bây giờ đã lỗi thời rồi. Tây y mới là xu thế chủ đạo. Không, Đông y mới là chủ đạo. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Cứ chờ đấy, tôi nhất định sẽ khiến cái y quán này sập tiệm, để người dân Thanh Châu đều phải đến bệnh viện Tây y của chúng tôi. Tư Mạc, chị cảm giác từ lúc kiểm tra gia tộc, em cứ như biến thành một người khác vậy. Có chuyện gì thế? Em trưởng thành hơn rồi mà. Cứu mạng với bác sĩ ơi. Trần Đại Phu, cứu mạng với. Nhà tôi bà ấy ngất xỉu rồi, gọi mãi không tỉnh, cô xem giúp. Mạch tượng này trầm tế di nhược gần như không thể bắt được. Đây không phải bệnh tình mới ngày một ngày hai. Sao không đưa đến sớm hơn? Không có tiền đâu Trần Đại Phu ơi. Tôi biết sức khỏe bà nhà tôi vốn dĩ đã không tốt, nhưng đi bệnh viện lớn khám một lần là tốn bao nhiêu tiền. Tiền thuốc lại càng đắt đỏ. Chúng tôi bán mặt cho đất bán lưng cho trời, sao mà dám mơ đi khám bệnh. Nên cứ kéo dài mãi, nghĩ là cố chịu đựng rồi sẽ qua. Ai ngờ đâu, không thể trần trừ thêm nữa. Bây giờ tình hình rất nguy cấp, phải lập tức dùng ngân châm để ổn định khí mạch và tâm tương.
Khoan đã. Trần đại phu sao lại để một nhóc con chăm cứu thế này? Thế có được không đấy? Đây là mạng sống của vợ tôi đấy. Anh Chương, anh cứ yên tâm. Em trai Tư Mạc của tôi trình độ về chăm cứu còn cao siêu hơn tôi nhiều, thủ pháp cực kỳ chuẩn xác. Giờ tình thế cấp bách, để em ấy chăm cứu là lựa chọn an toàn nhất rồi. Được, Trần đại phu, tôi tin cô. Chăm sự nhờ hai người. Tỉnh rồi. Em bị sao thế này? Quế Chi, em tỉnh rồi. Làm anh sợ quá. Là Trần đại phu, là vị thần y nhí này đã cứu em đấy. Cảm ơn thần y nhí. Cảm ơn Trần đại phu. Hai người đúng là Bồ Tát sống. Trần đại phu, cô đúng là giống hệt cha cô, đều là người tốt. Năm xưa mẹ tôi bệnh nặng, cũng nhờ Trần lão đại phu nhân từ cho chúng tôi nợ tiền thuốc mới cứu được một mạng. Không ngờ hôm nay lại là chị em cô cứu tôi. Đợi vợ chồng tôi có tiền, nhất định sẽ báo đáp hai người tử tế. Chị Hạ đừng kích động, mới vừa tỉnh lại xong, nghỉ ngơi cho khỏe đi. Cứu người trị bệnh là bổn phận của chúng tôi mà, không cần báo đáp. Họ Trần các người đều là người tốt. Nếu không có hai chị em, tôi đã chẳng còn được gặp Đại Ngưu nữa rồi. Đa tạ hai người nhiều lắm. Nếu Quế Chi mà đi rồi, thì tôi sống cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Bệnh tình của cô ấy không phải ngày một ngày hai mà thành, là do ăn uống thất thường. Nó đói không đều trong thời gian dài dẫn đến ngũ tạng đều hư tổn, khí huyết thiếu hụt nghiêm trọng. Mấy mũi kim châm ban nãy cũng chỉ là tạm thời giữ lại hơi tàn thôi. Nhất định phải trị từ gốc, dùng dược lý để điều dưỡng lại. Vậy phải dùng thuốc gì đây? Có trị khỏi được không? Cần có thời gian. Không phải uống 3 năm thang thuốc là thấy hiệu quả ngay đâu. Phải dùng loại thượng hạng, nhân sâm, hoàng kỳ, đương quy, thục địa, phối hợp cùng các vị khác từ từ mà trị liệu. Tôi kê trước 7 thang thuốc. Uống xong xem tình hình rồi ra giảm sau. Tiểu thần y, chỗ thuốc này bao nhiêu tiền vậy? Bốc thuốc theo đơn này. Dược liệu vốn đắt đỏ, 7 thang thuốc, tính rẻ là 1.000 tệ, đã là giá vốn rồi. 1.000 tệ. Vợ chồng tôi, nhà tôi đào đâu ra nhiều tiền thế chứ? Ông xã à, bệnh này mình không chữa nữa, mình về nhà thôi. Chị à, nhân sâm Thái Lát không phải hàng kém chất lượng. Hoàng kỳ là hàng xuất xứ từ Lũng Tây. Đều là chân tài thực liệu cả. Cho dù là 800 tệ thì tiền vốn cũng không đủ. Chúng ta mở y quán chứ không phải nhà từ thiện. Bù tiền chữa bệnh thì bù được mấy lần đây? Y quán này duy trì thế nào được? Trần đại phu, tôi biết là không đủ tiền. Tôi cầu xin cô làm phước, cho tôi nợ thuốc trước đi. Tôi viết giấy nợ cho cô. Đợi tôi nhận lương nhất định sẽ trả lại không thiếu một xu. Anh Chương, mau đứng dậy đi. Đừng như vậy, nam nhi dưới đầu gối có rác vàng, quỳ cũng vô dụng thô. Tôi đã nói là không thể bán chịu. Hôm nay anh nợ, y quán này sớm muộn gì cũng dẹp tiệm. Nếu thật sự có bệnh cấp tính cần thuốc đắt tiền thì phải làm sao đây? Thầy thuốc chúng ta đâu phải thần thánh, không cứu hết được người trong thiên hạ đâu. Anh Chương mau đứng dậy đi. Thuốc này tôi cho anh chị nợ. Giấy nợ cũng không cần viết đâu. Tôi tin tưởng nhân cách của anh chị. Sau này dư dả rồi tính sau. Cảm ơn Trần đại phu. Tư Mạc, chị đi lấy thuốc. Con bé Ngọc Tuyền hồi chiều kê cho chị cái cao dáng chị phong thấp ấy. 60 đồng. Này, cậu bé, chẳng phải con bé Ngọc Tuyền đã nói rồi sao? Cứ ghi nợ trước đi, đợi tháng sau con trai tôi về sẽ trả một thể, đều là hàng xóm láng giềng lâu năm. Chẳng lẽ tôi lại quỵt nợ hay sao? Tư Mạc. Thiếm Dương, thiếm cứ cầm lấy dùng trước đi, tiền nông không vội đâu. Tư Mạc, bà con lối xóm với nhau, đừng so đo tính toán chút lợi nhỏ đó. Lương y như từ mẫu, giúp được chút nào hay chút ấy. Chị à, chị có biết y đức nhân tâm không phải là ban phát lòng từ bi vô tội dạ không có giới hạn, mà trước hết là phải để bản thân mình đứng vững được đã, mới có thể bàn đến chuyện cứu người. Kho thuốc ngày càng dơi đi, tiền thu vào thì chẳng có bao nhiêu, chị cứ chỉ chi ra mà không thu vào thế này. Cái y quán này e là không trụ nổi qua tháng này đâu. Có lòng nhân từ là tốt, nhưng có bột mới gột nên hồ. Thầy thuốc giỏi đến đâu mà không có thuốc cũng đành bó tay thôi. Tiểu thần y đang bận đấy à? Tôi đến lấy thuốc đây. Thuốc của Quế Chi uống hết rồi, hiệu quả tốt thật đấy. Cho tôi lấy thêm 7 thang nữa. Muốn lấy thuốc à? Được thôi. Tổng cộng là 1.000 đồng, cộng thêm tiền thuốc lần, thanh toán một thể luôn. Tiểu thần y à, cậu xem cậu kìa, lại nhắc đến tiền nông.
Bác sĩ Ngọc Tuyền đã nói rồi, cứ ghi nợ đó, đợi khi nào tôi dư giả rồi tính. Mau đưa thuốc cho tôi trước đi. Nhà tôi đang đợi ở nhà đấy. Lần trước là lần trước. Anh không thanh toán hết tiền thuốc thì đừng hòng mang thuốc đi. Cậu có ý gì đây? Bác sĩ Ngọc Tuyền còn chưa nói gì. Cậu ở đây ra vẻ người lớn cái gì chứ? Mấy người mở y quán cứu người trị bệnh chẳng phải là việc nên làm sao? Sao lúc nào cũng tiền với nông thế? Không có chút lương tâm nào à? Lòng tốt không phải là thứ để anh đòi hỏi vô độ. Nếu không có tiền bốc thuốc, mời về cho. Được lắm. Cái thằng danh con thiếu giáo dục này dám ăn nói với tôi như thế hả? Tôi thấy cậu ngứa đòn rồi đấy. Tôi nhất định phải lấy được thuốc. Đưa thuốc đây, buông ra. Trương Đại Ngưu, anh làm cái gì vậy? Trương Đại Ngưu, anh lại dám ra tay với một đứa trẻ con sao? Bác sĩ Ngọc Tuyền, cô đến đúng lúc lắm. Cô xem đi, em trai cô đấy, chẳng hiểu chút đạo lý đối nhân xử thế nào cả. Tôi chỉ đến lấy thuốc thôi mà. Hắn cứ khăng khăng giữ lại không chịu đưa, lại còn bắt tôi phải nộp tiền trước, tiền thuốc lần trước, cộng thêm cả lần này nữa. Anh định bao giờ mới trả đây? Cái này... Bác sĩ Tuyền à, cô xem Quế Chi uống thuốc xong đã đỡ hơn nhiều rồi, cũng xuống ruộng làm việc được rồi. Nhưng mà khoản tiền này, dạo này tiền nông thực sự là kẹt quá. Thư cho tôi vài hôm nhé. Thư vài hôm chắc chắn sẽ trả mà. Cụ thể là hôm nào? Lần trước đã khất rồi, lần này lại muốn khất nữa. Cái kiểu thư vô thời hạn chứ gì. Bác sĩ Tuyền, cô đừng có cứ chăm vào mấy đồng bạc lẻ đó chứ. Tôi tuy chưa trả tiền, nhưng tôi đã giúp cô đánh bóng tên tuổi mà. Tôi đã đi rêu rao với cả xóm rằng bác sĩ Trần đây y thuật cao minh, tâm địa lại tốt, kê đơn thuốc cực kỳ linh nghiệm, lại còn đặc biệt ưu đãi cho người nghèo. Đại Ngưu, cô nhìn xem, họ đến cả rồi kìa. Đây chính là bác sĩ Trần. Tuyền à, nghe nói chỗ cô có cái loại một tháng chỉ tốn 800 tệ là có thể chữa khỏi chứng khí huyết hư nhược, là thần dược hả? Có thật không vậy? Lấy cho tôi 1 liệu trình một tháng đi. Đúng đấy, Đại Ngưu bảo thuốc của cô vừa tốt lại vừa rẻ, tính ra còn hời hơn đi bệnh viện nhiều. Kê cho nhà tôi một ít nữa nhé. Cái chân thấp khớp của tôi đau bao năm nay rồi. Nghe nói cô có phương thuốc giá rẻ lắm. Trương Đại Ngưu, anh đi tuyên truyền cái kiểu gì thế? 800 tệ, chỗ thuốc đó ngay cả tiền vốn cũng đâu chỉ có 800. Tôi nói bao giờ là một tháng 800 hả? Ôi rào, bác sĩ Tuyền, cô đừng có so đo tính toán thế. Mọi người đều là hàng xóm láng giềng cả. Cô kiếm ít đi một chút, coi như là tích đức hành thiện đi. Cô xem, mọi người đều tin tưởng cô mà. Tuyền này, chúng tôi nhìn cô lớn lên từ bé, không thể cứ hệ có chút bản lĩnh là quên hết tình nghĩa xóm làng đâu nhé. Phải đấy, giờ khám bệnh khó khăn tốn kém lắm. Bây giờ chúng tôi thực sự là không đi nổi bệnh viện lớn nữa rồi. Cô làm ơn làm phước giúp đỡ đi. Chị à, bát cơm dưỡng ân, đấu gạo dưỡng thù, tuyệt đối không được đồng ý. Thôi được rồi, thưa các cô, các bác, mọi người đừng nói nữa. Thuốc này tôi bán, nhưng nói trước nhé, chỉ có lần này thôi đấy. Và không phải 800, mà là 1.000 một thang. Đây đã là giá gốc rồi. Tôi thực sự không kiếm một đồng nào đâu. Tốt quá rồi, cuối cùng cũng mua được thuốc rồi. Còn nữa, xin mọi người tuyệt đối đừng nói cho người ngoài biết cái giá này. Nếu để các hiệu thuốc lớn bên ngoài biết được, chắc chắn sẽ nghĩ là tôi cố tình ép giá, làm lũng đoạn thị trường, sẽ đến gây rắc rối đấy. Chúng ta đóng cửa bảo nhau là được rồi. Được không ạ? Được. Yên tâm, Ngọc Tuyền, chúng tôi hiểu mà, chắc chắn sẽ không nói đâu. Đúng đó, cháu đúng là một đứa trẻ ngoan. Cảm ơn cháu nhé. Vậy vào trong lấy thuốc đi ạ. Đi thôi, được. Chị à, chỉ mong lần này chị có thể thực sự nhìn rõ lòng tham của con người và sự tàn khốc của hiện thực. Mưa to thật đấy. Anh là anh Trương phải không? Nói chuyện chút nhé. Anh là ai? Tôi không quen anh. Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là tôi vừa chứng kiến màn kịch hay ho vừa rồi. Lòng tốt của bác sĩ Trần thật khiến người ta cảm động. Vậy ông có muốn làm cho cô ta nổi tiếng hơn chút nữa không? Ông chỉ cần đăng một cái video nói rằng y quán Chung Y Tế Thế Đường bán thuốc với giá cao, lừa gạt tiền của những người hàng xóm nghèo khổ các anh. Phải rồi, kể kỹ lại chuyện trước đây ông cầu xin cô ta thế nào cho mọi người nghe. Tất nhiên phải kể thê thảm một chút. Thế sao được? Bác sĩ Ngọc Tuyền là người tốt. Cô ấy vừa mới bán thuốc giá rẻ cho mọi người xong. Tôi không thể làm chuyện vô lương tâm như vậy được. Người tốt thì đáng giá bao nhiêu tiền? Ở đây là 1.000 tệ. Chỉ cần anh làm theo lời tôi nói, số tiền này sẽ là của anh. Sau khi xong việc, tôi sẽ trả thêm gấp đôi. Anh cứ từ từ suy nghĩ đi. Ấy khoan đã. Đổi ý rồi sao? Phải thêm tiền đấy. Ngọc Tuyền à. Ngọc Tuyền ơi, thuốc hôm qua cháu bán, về nhà tôi càng nghĩ càng thấy sai. 1.000 tệ một thang thuốc cũng đắt quá rồi đấy.
Mọi người đều là hàng xóm lâu năm, cô làm thế này cũng ăn dày quá rồi đấy. Đúng đấy, đắt quá thể. Phải đó, người ta đều bảo thuốc đông y rẻ mà, sao cô lại bán đắt hơn cả thuốc tây thế hả? Thấy bọn tôi không biết gì nên cố tình gạt bọn tôi à? Đúng rồi, chính là lừa tiền bọn tôi mà. Phải đó Ngọc Tuyền, cô phải giảm giá xuống chút nữa đi. 800. Cứ theo lời đại ngưu nói lúc trước, 800 một thang thì bọn tôi mua tiếp. Nếu không thì thuốc này bọn tôi uống vào cũng chẳng yên tâm đâu. Đúng thế. Các người, hôm qua chẳng phải đã đồng ý, rõ ràng rồi sao? 1.000 tệ đã là giá vốn rồi. Hôm qua chẳng phải đã nói rõ là không nói ra ngoài sao? Sao hôm nay lại? Lúc đó khác, bây giờ khác chứ. Cô kiếm ít đi một tí thì có sao? Mọi người đều là người nghèo, thông cảm cho nhau chút đi mà. Đúng đấy. Cô tốt bụng, tấm lòng lương thiện, bán rẻ cho bọn tôi chút đi. Nếu không thì bọn tôi đành phải ra ngoài rêu dao đấy nhé. Đã các vị thấy thuốc của chúng tôi đắt thì mời về cho. Ra cửa rẽ trái đi qua 3 con phố là có tiệm thuốc lớn đấy. Các vị có thể đến đó hỏi giá mà mua. Y quán chúng tôi buôn bán nhỏ lẻ, miễn mặt cả. Làm gì có kiểu buôn bán thế chứ? Bên ngoài chưa biết chừng lại không hiệu quả bằng chỗ các người. Thì đấy, chẳng phải bọn tôi tin tưởng y thuật của Ngọc Tuyền sao? Nhưng cũng không thể vì thế mà tăng giá được. Tế Thế Đường, đúng là lên mặt rồi. Bắt đầu chèn ép mấy người hàng xóm cũ chúng tôi rồi. Đến cả tiền của các cô các chú cũng muốn vơ vét cho bằng được. Đúng là thói đời đổi thay mà. Đúng là thói đời bạc bẽo. Ngọc Tuyền này, không phải thím trách cháu đâu. 1.000 tệ một thang. Cháu làm thế này là coi bọn này như gà béo à? Đúng đấy, hàng xóm láng giềng với nhau mà chẳng nể nang chút tình nghĩa nào. Bớt chút đỉnh thì làm sao nào? Ăn lại ít đi. 800, cứ 800 một thang. Nếu không, sau này bọn tôi cạch mặt không mua nữa. Không mua nữa đâu. Thưa các cô các chú, đây thực sự là giá vốn rồi. Chất lượng dược liệu rất tốt mà. Đủ rồi. Chị tôi nhân hậu thương cảm cho hoàn cảnh khó khăn của các người. Vốn dĩ đã bán giá gốc để giúp đỡ. Vậy mà các người không những không biết ơn, lại còn được đằng chân lân đằng đầu la lối om sòm ở đây. Không xứng làm hàng xóm láng giềng, cũng chẳng xứng với lòng tốt của chị tôi. Này, nhóc con này, anh nói kiểu gì thế hả? Đúng là không có giáo dục. Người lớn đang nói chuyện xen vào làm cái gì? Đúng là đồ trẻ con. Tâm địa sắt đá không biết nể nang ai cả. Đúng đấy. Ồn ào cái gì? Cãi nhau cái gì chứ? Có gì mà ầm ĩ thế hả? Ngọc Tuyền đại phu à, bớt giận đi. Tôi đây chẳng phải là mang đến cho cô mối làm ăn hay sao? Đây là bạn tôi. Mẹ già của cậu ấy mắc bệnh y hệt như Quế Chi nhà tôi. Nghe nói thuốc ở đây tốt nên đặc biệt đến đây xin thuốc. Trương Đại Ngưu, anh có thôi đi không hả? Anh tưởng tôi mở nhà từ thiện chắc. Trần đại phu, làm ơn làm phước đi. Mẹ già nhà tôi đang nằm liệt giường, chỉ còn thoi thóp một hơi tàn thôi. Gia cảnh thực sự khó khăn lắm. Cầu xin cô rủ lòng thương, bán rẻ cho tôi vài thang thuốc đi mà. Diễn cũng đạt đấy, nhưng mặt mũi ông hồng hào trung khí sung mãn. Lòng bàn tay không có vết trai, góc áo vẫn còn dương mùi rượu. Thế này thì giống gì nhà có mẹ già nằm bệnh, không tiền chữa trị, lâm vào cảnh khốn cùng chứ. Ông đến xin thuốc e rằng không phải để dùng, mà là muốn bán lại để kiếm lời ăn chênh lệch phải không? Mày nói vậy. Hay cho anh, hóa ra là lợi dụng lòng thương hại của tôi để đến đây lừa thuốc. Ở đây không hoan nghênh anh, mời anh ra ngoài cho. Trần Ngọc Tuyền, cô đừng có nghe thằng em cô nói sằng bậy. Số thuốc hôm nay cô bắt buộc phải bán. Hơn nữa còn phải bán với giá 800 tệ. Nếu không thì sao? Nếu không tôi sẽ ra ngoài nói cho tất cả mọi người biết Tế Thế Đường các người chuyên bán thuốc giả. Uống vào chẳng có tác dụng gì, lừa gạt tiền mồ hôi nước mắt người nghèo của tôi. Đúng đấy. Trương Đại Ngưu, anh còn có lương tâm không hả? Hồi đó vợ anh thoi thóp sắp chết, là ai đã cứu cô ấy? Là ai mềm lòng bán chịu thuốc cho anh? Bây giờ anh lại quay ra vu khống tôi sao? Ngọc Tuyền à, thế là cô sai rồi. Nếu trong lòng không có tật thì sao phải giật mình sợ người ta nói. Đúng đấy, bán rẻ cho chúng tôi một chút thì đâu có chuyện gì, đâu đến nỗi phải làm ầm ĩ thế này. Phải đó, biết đâu thuốc của cô có vấn đề gì đó, nếu không sao lại không chịu giảm giá. Đúng vậy, đúng vậy. Các người, tôi có lòng tốt giúp các người, lại đổi lấy sự đổi trắng thay đen thế này, hùa nhau ép bức tôi. Rốt cuộc là ai mới không có lương tâm hả? Trần đại phu, tôi biết là không đủ tiền. Tôi cầu xin cô làm phước bán chịu thuốc cho tôi trước đi. Tôi viết giấy nợ cho cô, đợi tôi lãnh lương nhất định sẽ trả đủ không thiếu một xu. Thuốc này tôi bán chịu cho anh chị. Đại phu tốt quá. Cảm ơn Trần đại phu. Chị, giờ chị đã thấy rõ chưa? Một bát cơm là ơn, một đấu gạo là thù. Lòng tốt của chị không nuôi nổi đám người tham lam vô độ này đâu. Tôi không sai, thuốc là thuốc tốt, giá là giá thật. Tôi không thẹn với lòng. Các người muốn làm loạn thì cứ việc, thuốc chính là giá này. Tuyệt đối không bán rẻ. Ai không mua,
Cửa ở đằng kia, mời đi cho. Mày. Đều tại nhóc con này, chắc chắn là mày xúi giục. Nếu không phải mày bày ra phương thuốc đó thì đâu có lắm chuyện thế này. Biết đâu phương thuốc đó có vấn đề cũng nên. Bà con, chúng ta dạy dỗ nhóc con không biết trời cao đất dày này một trận. Đúng, dạy cho nó biết thế nào là lễ độ. Các người dám sao? Không được đụng vào em trai tôi. Được lắm. Vậy thì xử cô trước. Các người muốn làm gì? Làm gì hả? Hai chị em cô bây giờ chính là cá nằm trên thớt, chờ bị xử lý đi. Bắt lấy cô ta. Buông chị tôi ra. Tư Mạc, là các người ép tôi đấy. Yêu quái, mày dùng yêu pháp gì vậy? Mọi người đều thấy cả rồi chứ. Cái nhà này đúng là tà môn ma đạo. Chúng ta đi, về nhà đăng lên mạng bóc phốt bọn họ, để cho cộng đồng mạng sáng mắt ra, cho thiên hạ thấy rõ bộ mặt thật. Đi, đi mau. Chuyện này, em không sao chứ? Người được phái đến Tế Thế Đường đã về chưa? Tiểu thần Y Tư Mạc, dạo này có rảnh không? Thuốc của Thính Phong sắp cạn rồi. Cần phải mau chóng lấy thêm một ít về. Bẩm thành chủ, người vừa mới về. Có điều, bên phía Tế Thế Đường hình như đã xảy ra chút rắc rối không lớn cũng không nhỏ. Rắc rối? Rắc rối gì? Tại cái thành Thanh Châu này lại còn có kẻ dám gây phiền phức cho Tế Thế Đường sao? Tranh chấp y tế, hay là có kẻ cố tình sinh sự? Theo điều tra sơ bộ, có vẻ là mâu thuẫn hàng xóm láng giềng. Hình như là mấy người sống quanh đó nghi ngờ giá thuốc của Trần Đại Phu cho rằng quá đắt nên tụ tập trước cửa y quán làm loạn. Mâu thuẫn hàng xóm, nghi ngờ giá thuốc. Ta biết rồi. Người lùi xuống trước đi. Có tin tức gì mới lập tức báo lại cho ta. Rõ. Chị ơi, giúp em thu dọn đống thảo dược bên ngoài với. Được. Thành chủ gốc dễ bệnh tình của công tử đã bị tổn thương, cần phải từ từ điều dưỡng. Lần tái khám sau xin hãy dựa vào tình trạng của công tử để cân nhắc phương thuốc ra giảm liều lượng. Như vậy mới là thỏa đáng nhất. Thành chủ ngày thường bận rộn, nhưng nếu thu xếp được thời gian tốt nhất, hãy đích thân ghé qua. Khá khen cho một tiểu thần Y Tư Mạc. Tuổi còn trẻ mà tâm tư lại kín kẽ đến vậy. Những lời này lúc đó nghe qua cứ tưởng chỉ là dặn dò thông thường, giờ ngẫm lại mới thấy, là cậu ta đã sớm liệu trước Tế Thế Đường của mình sẽ có ngày cây to đón gió lớn. Thú vị thật. Thật là thú vị. Chuẩn bị xe. Đừng đánh động. Gọn nhẹ thôi. Ta sẽ đích thân đến Tế Thế Đường một chuyến. Ngài John à, ngài không biết đâu, nhóc con đó tà môn lắm. Chẳng biết dùng yêu pháp gì đẩy ngã rạp cả mấy anh em chúng tôi. Hình như còn có tiếng rồng gầm nữa. Sợ khiếp đi được. Cái gì? Rồng gầm á? Rồi sao nữa? Ngài yên tâm, tuy chưa đập được cái quán đó, nhưng chúng tôi đã bàn bạc kỹ rồi. Quay về sẽ đăng video tung lên mạng bóc phốt bọn nó, nói bọn nó bán thuốc giả, đánh người, lại còn tuyên truyền mê tín dị đoan, cho cái y quán đó sập tiệm luôn. Tốt lắm. Sức mạnh dư luận ghê gớm lắm đấy. Anh phải làm đi. Tiên Phong đi đầu vào, làm cho vụ này dùm beng lên cho tôi. Ngài John này, cụ thể phải làm thế nào đây ạ? Tôi chỉ là dân nhà quê, chỉ biết đăng cái video thôi, chứ mấy cái khác tôi tịt ngòi. Sao mà khờ thế? Chỉ cần là video liên quan đến Tế Thế Đường, anh cứ vào bình luận bán thuốc giả là được chứ gì. Dân. Nhưng mà, ngài John à, cái này chuyện làm lớn rồi. Thì thuốc cho bà xã tôi tính sao đây ạ? Anh yên tâm, anh Chương, chỉ cần anh xử lý êm đẹp chuyện chị em nhà, đến lúc đó tôi sẽ cho vợ anh vào bệnh viện Mỹ Khang chúng tôi, ở phòng bệnh xịn nhất, dùng thuốc nhập khẩu tốt nhất, miễn phí hoàn toàn. Thật sao? Cảm ơn ngài John. Cảm ơn ngài nhiều. Chỉ cần anh làm theo lời tôi bảo, mấy cái đó chuyện nhỏ. Chỗ này là tiền cọc. Nhiều tiền thế này á? Chỉ là tiền lẻ thôi. Đi đi. Dân, tôi chờ tin tốt của anh. Dân. Cảm ơn ngài John.
Một lũ khờ. Đúng là dễ lợi dụng thật. Trần Ngọc Tuyền, Trần Tư Mạc, mời rượu không uống lại muốn uống rượu phạt. Đấu với tao à? Chị em mày đang tự tìm ngõ cụt đấy. Bên công ty chạy truyền thông phải không? Đúng thế, là tôi đây. Tôi muốn các người mạnh tay hơn nữa, đẩy vụ tế tới đường bán thuốc giả, chèn ép hàng xóm lên cao trào, thổi bùng dư luận lên mức cao nhất cho tôi, cho lên top tìm kiếm ngay. Tiền không thành vấn đề. Chỉ có khiến các người sập tiệm thì tôi mới đoạt được thứ này chứ. Đúng là tạo hóa hoàn mỹ. Thật không ngờ chỉ một viên thuốc nhỏ bé thế này mà năng lượng chứa đựng lại vượt xa cả loại thuốc đặc trị do đội ngũ nghiên cứu hàng đầu nước tôi dày công bào chế. Thế mà bọn người kia lại hoang tưởng dùng vài trăm đồng bọt bèo để mua được thần dược kỳ diệu thế này sao? Đúng là khờ hết thuốc chữa. Đợi khi tôi nắm được phối phương hoàn chỉnh, làm chủ được công nghệ sản xuất hàng loạt, đến lúc đó dù có định giá vài triệu thì cũng khối kẻ tranh nhau mà mua. Cô Trần, cậu Trần nhỏ, hai người cũng thấy rồi đấy, sức ép dư luận đáng sợ lắm đấy. Hiện giờ cả cộng đồng mạng đang lên án tế thế đường của các người, danh tiếng của các người nát bét rồi. Ông muốn làm gì? Tôi là người biết trọng nhân tài. Tôi tin rằng trong chuyện này có lẽ có chút hiểu lầm. Chỉ cần hai người chịu giao phương thuốc đó ra, tôi có thể ra thông cáo đính chính tất cả, giúp các người tẩy trắng. Thế sao hả? Lấy uy tín của tôi ra đảm bảo, giúp các người lấy lại trong sạch. Mấy trò hề này chẳng phải do ông, một tay đạo diễn sau màn kích động mà ra sao? Ông muốn đoạt phương thuốc, cần gì phải dùng thủ đoạn đê hèn đến thế? Cậu Trần quả nhiên thông minh. Phải thì đã sao nào, cái xã hội bây giờ ấy mà chỉ nhìn vào kết quả thôi. Quá trình thế nào không quan trọng, tôi chỉ mới dùng một chút thủ thuật dư luận nho nhỏ để đưa mọi việc quay về đúng quỹ đạo vốn có của nó mà thôi. Ông, vô sĩ. Còn cả mọi người nữa, mọi người không biết suy nghĩ chút nào sao? Đầu óc để trưng bày à? Người ta nói gì cũng tin sái cổ, hùa theo hắn đến đập phá nhà tôi, triệt đường sống của chị em tôi. Mọi người bị hắn dắt mũi cả rồi. Có chuyện gì thế? Ai báo án? Tụ tập ở đây làm gì? Các người đang gây rối trật tự công cộng đấy à? Có chuyện gì thế? Ai báo án? Tụ tập ở đây làm gì? Các người đang gây rối trật tự công cộng đấy à? Thưa cảnh sát, họ bán thuốc giả. Đúng vậy, lừa gạt tiền mồ hôi nước mắt của dân thường chúng tôi, lại còn đánh người nữa. Ngài phải làm chủ cho chúng tôi đấy. Thưa cảnh sát, xin chào, tôi là John, viện trưởng bệnh viện Mỹ Khang. Tôi và phó cục trưởng Dương của các anh là chỗ bạn bè thân thiết. Tình hình hiện tại đã quá rõ ràng rồi. Cái y quán đen này đã gây ra phẫn nộ trong dư luận. Chỉ cần họ chịu giao ra cái phương thuốc lừa gạt kia và chấp nhận bị xử lý thì mọi chuyện sẽ dễ giải quyết thôi. Bác sĩ Trần, nghe thấy chưa? Giao phương thuốc ra đây. Có lẽ còn được khoan hồng. Nếu cô ngoan cố chống cự đến cùng thì hậu quả này không phải thứ các người gánh nổi đâu. Ông nằm mơ đi. Phương thuốc này là tâm huyết của ba mẹ tôi, là thứ dùng để cứu người. Tôi có chết cũng không bao giờ giao cho kẻ tiểu nhân bỉ ổi. Được lắm. Đúng là rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Vậy thì đừng trách tôi không khách khí với cô. Thưa cảnh sát, bây giờ tôi chính thức lấy tư cách là bạn bè quốc tế và là một nhà đầu tư. Khiếu nại cơ sở này lừa gạt người tiêu dùng, gây nguy hại cho an toàn công cộng. Đề nghị các anh lập tức xử lý nghiêm minh. Nếu không, tôi không loại trừ khả năng thông qua con đường ngoại giao để phản ánh việc này lên lãnh sự quán của tôi. Thưa cảnh sát, tôi có thể làm chứng. Thuốc của họ Trần bọn họ chính là đồ giả, uống vào chẳng có tác dụng gì cả. Họ chỉ muốn lừa gạt tiền của bà con chúng tôi thôi. Đúng đấy, phải đó, lừa tiền. Bác sĩ Trần, lời người phụ nữ này nói có đúng sự thật không? Thưa cảnh sát, nói miệng không bằng chứng. Chúng ta có thể xem bằng chứng. Đây là hồ sơ của bà Hạ Quế Chi này. Và chồng bà ta là ông Trương Đại Ngưu đã nhiều lần đến chỗ tôi để mua thuốc. Số tiền họ trả mỗi lần là 1.000 tệ. Thuốc họ mua có chứa các dược liệu quý hiếm như nhân sâm. Cái giá này ở các hiệu thuốc bên ngoài đến một nửa liều cũng không mua nổi. Chị em chúng tôi nếu thực sự muốn lừa tiền, tại sao không định giá cao chứ? Ngược lại còn bán với giá thấp hơn nhiều so với chi phí thị trường. Như vậy mà giống lừa tiền sao? Chúng tôi chẳng qua là không nỡ thấy chết mà không cứu. Chị em tôi thà tự bỏ tiền túi ra bù lỗ, cũng chỉ mong chị bệnh cứu người mà thôi. Lừa tiền ở chỗ nào chứ? Đó là vì bọn họ dùng chút ân huệ nhỏ để mua chuộc lòng người. Thả con săn sắt, bắt con cá rô. Đúng là nỗi nhục của giới y khoa. Ân huệ nhỏ, mua chuộc lòng người. Năm xưa là ai quỳ rạp xuống đất cầu xin tôi, than nghèo kể khổ không có tiền khám bệnh, cầu xin tôi bán chịu thuốc để cứu mạng.
Tôi mềm lòng nên mới đồng ý. Giờ lại thành ra chúng tôi ủ mưu tính kế sao? Các người cố tình đảo ngược trắng đen đấy à? Còn chút lương tâm nào không? Là do cô cứ nặng nặc đòi bán cho tôi đấy chứ. Tôi có ép cô đâu. Tôi có lòng tốt mua về dùng thử. Ai rè chẳng có tác dụng gì sất. Các người đích thị là lừa gạt kiếm tiền. Cô, sao cô có thể đổi trắng thay đen như vậy? Năm xưa cô thoi thóp. Là ai đã dùng kim châm kéo cô từ quỷ môn quan trở về? Lại là ai mũi lòng bán chịu thuốc cứu mạng cho cô? Lương tâm của cô để ở đâu rồi? Chị à, đôi co với kẻ vong ân bội nghĩa chỉ tốn nước bọt thôi. Tôi chỉ hỏi cô một câu. Cô nói thuốc chúng tôi bán năm xưa là thuốc giả. Vậy tại sao người hôn mê bất tỉnh năm xưa là cô Hạ đây? Hôm nay lại có thể đứng ở đây sừng sộ chỉ trích chúng tôi chứ? Chẳng qua là chó ngáp phải ruồi thôi. Về sau tôi thấy người ngợm đâu có khỏe hẳn đâu. Tất cả là nhờ uống thuốc Tây y của ngài John đây mới thực sự khỏi bệnh đấy chứ. Thuốc của ngài John mới đúng là thuốc tiên, hàng nhập khẩu, công nghệ cao hẳn hoi. Uống vào một cái là người khỏe ghê à? Phải đấy. Đồ nghề ngài John dùng toàn là kỹ thuật đỉnh cao của nước Anh, đâu như mấy cái bài thuốc của các người. Bà con xem này, thuốc của ngài John bao bì đẹp đẽ, hướng dẫn sử dụng rõ ràng rành mạch, còn nhìn lại của bọn họ xem một viên thuốc đen xì, ai mà biết bên trong chứa cái thứ gì chứ? Đúng thật, vẫn là Tây y khoa học hơn. Họ Trần lần này quá đáng thật rồi. Được rồi, ngài John quả không hổ danh là bạn bè quốc tế y thuật cao siêu, tấm lòng nhân ái. Hiện tại sự thật đã rõ ràng, chứng cứ rành rành. Các người còn gì để bào chữa không? Dựa theo chẩn đoán chuyên môn của tôi, bệnh tình trước đây của cô Hạ chẳng qua chỉ là suy dinh dưỡng thông thường, cộng thêm viêm nhiễm nhẹ. Đối với Tây y hiện đại của chúng tôi thì xử lý dễ như trở bàn tay, không thể nào. Mạch tượng của cô ấy trầm tế di nhược, rõ ràng là khí huyết suy bại, là dấu hiệu nguy kịch ngũ tạng đều hư tổn. Nếu không dùng kim châm đả thông huyệt vị, ổn định tâm mạch, rồi dùng dược liệu quý để cố bản bồi nguyên, thì căn bản là mạch tượng. Lại là cái mớ lý thuyết chung y đó của các người, mấy thứ mơ hồ viển vông, có căn cứ khoa học nào không? Tôi thấy các người vì muốn nâng giá thuốc, cố tình biến bệnh tình đơn giản thành ra phức tạp hóa, nói lời giật gân hù dọa người khác. Ngài John nói đúng đấy, ủng hộ khoa học. Bao nhiêu tiền? Thuốc của ngài John chúng tôi có mua nổi không? Để tri ân đông đảo người tiêu dùng, bệnh viện Mỹ Khang chúng tôi giá thuốc lần này đều bán ra với giá gốc, mục đích chính là để giúp bà con mua được thuốc vừa rẻ thật sự, lại vừa có hiệu quả thật sự. Bây giờ có thể đăng ký đặt mua ngay. Tôi cũng muốn mua một phần, cho tôi một phần. Tôi cũng lấy một suất thuốc của ông John đây. Tuy rằng trong thời gian ngắn có thể kích thích nguyên khí, khiến người ta cảm thấy tinh thần hưng phấn, nhưng đây là cách rút cạn gốc dễ sinh bệnh. Nếu không sớm dừng lại và điều trị kịp thời, e rằng sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Nhóc con, cậu dám vu khống thuốc của tôi. Cậu đây là đang ghen tị, là phỉ báng ác ý. Thưa cảnh sát, anh thấy rồi đấy, bọn họ không những đang cầm cự mà còn đe dọa, khủng bố bệnh nhân của tôi. Nhóc con kia, cậu bớt trù ẻo tôi đi. Tôi thấy cậu chính là thấy thuốc của ngài John vừa tốt vừa rẻ, mất mối làm ăn của các người nên mới ghen tị thôi. Thuốc của ngài John so với mấy bát thuốc đắng của các người thì tốt hơn gấp trăm lần đấy. Thằng danh, tâm địa sao mà tàn nhẫn thế, chữa không khỏi cho bà xã tôi lại còn muốn hù dọa cà. Mơ đi, chúng tôi chỉ tin ngài John. Chị à, bây giờ chị đã nhìn rõ chưa? Được, hay lắm. Những lời hôm nay các vị nói, Trần Ngọc Tuyền tôi xin khắc cốt ghi tâm. Từ nay về sau, tế thế đường của tôi sẽ không tiếp đón các vị nữa. Bệnh của các người xin mời đi tìm cao nhân khác đi. Chỉ mong các vị đừng bao giờ đến cầu cạnh trước cửa tế thế đường tôi. Ai mà thèm chứ, có ngài John ở đây rồi, ai thèm đến tìm các người làm gì? Quế Chi, sao lại thế này? Quế Chi, mình làm sao thế Quế Chi? Quế Chi, ngài John, ngài mau lại xem vợ tôi bị làm sao thế này. Quế Chi, Quế Chi. Cái này, chuyện này, đây là bệnh cũ của cô ấy tái phát, vô cùng nghiêm trọng. Chắc chắn là do trước đây thuốc giả của họ Trần đã làm tổn thương căn cơ, nên bây giờ mới đột ngột bùng phát. Đúng vậy, chính là như thế, đều là do bọn họ hại cả. Tôi đã sớm nhắc nhở anh rồi, rằng nó vắt kiệt nguyên khí. Giờ thì anh tin chưa? Tiểu thần y, Trần đại phu, tôi sai rồi. Tôi không phải là người, tôi bị ma xui quỷ khiến. Cầu xin hai người cứu Quế Chi với, lại hai người đấy. Tôi không dám nữa đâu. Giờ mới biết cầu xin à? Muộn rồi. Ngài cảnh sát, bọn họ thấy chết không cứu chính là sát nhân. Mau bắt bọn họ lại. Giải đi, rừng tay, ta xem ai dám động thủ. Ông là kẻ nào dám cản trở cảnh sát thì không nhìn thấy à?
Đây là thành chủ đại nhân. Thành chủ. Thành chủ đại nhân, cục trưởng. Ngài, sao ngài lại tới đây? Chúng tôi đang xử lý một vụ bán thuốc giả gây thương tích cho người khác. Đây, hai tên nghi phạm này, câm miệng. Phế vật, làm việc thiên tư trái pháp luật, xúc phạm thành chủ, không có mắt à? Từ giờ trở đi, ngươi bị sa thải rồi, cút. Đầu đuôi câu chuyện ta đã rõ. Ông chính là tên John đó hả? Giỏi lắm. Thành chủ đại nhân, ngài nghe tôi giải thích. Tất cả chỉ là hiểu lầm thôi. Tư Mạc tiểu thần y, Ngọc Tuyền đại phu đã khiến hai người hoảng sợ rồi. Tô Mộ đến chậm một bước để hai người phải chịu uất ức rồi. Tư Mạc tiểu thần y, Ngọc Tuyền đại phu, thật sự xin lỗi hai vị. Là do bản thành chủ này quản lý lỏng lẻo, để cho hạng tiểu nhân đê tiện này làm mưa làm gió ở đất Thanh Châu, làm kinh động đến hai vị rồi. Hai vị hành nghề y cứu đời, lại bị vu oan giá họa thế này, thật là chịu thiệt thòi quá. Thành chủ quá lời rồi. Hôm nay nếu không nhờ thành chủ và cục trưởng kịp thời đến nơi, hai chị em tôi e là khó mà thoát thân. Phải là chúng tôi cảm ơn thành chủ mới đúng. Thành chủ minh xét. Thành chủ đại nhân, ngài không thể chỉ tin cô ta, đó là lời nói một chiều mà. Bà xã nhà tôi chính là uống thuốc của nhà họ xong mới ra nông nổi này. Ngài phải làm chủ cho dân nghèo chúng tôi chứ. Thành chủ đại nhân, thuốc của họ làm hại người rồi, thật là hết thuốc chữa, bị người khác lợi dụng mà không nhận ra. Tiểu thần y Tư Mạc đã sớm nhìn thấu và đã lên tiếng cảnh báo rồi, nên sự việc đã dành ra đó mà vẫn còn dám vu khống ân nhân cứu mạng. Động não đi chứ. Nhưng mà đủ rồi, phải trái trắng đen. Bản thành chủ nhìn thấy rõ mồn một, vợ chồng hai người đã vong ân bội nghĩa trước, lại còn công khai vu khống, gây rối trật tự công cộng. Mau bắt kẻ tung tin đồn nhảm, lấy oán báo ân này lại cho ta. Võ thành chủ, giải đi. Đứng dậy. Đi. Hai vị à, việc này coi như đã xong. Ngoài ra, thuốc mắt của Thính Phong thấy cũng sắp dùng hết rồi. Không biết có thể phiền tiểu thần y kê thêm ít thuốc nữa được không? Tư Mạc à, hôm đó đúng là may nhờ có em và cả thành chủ nữa. Chị à, tâm trị lương thiện nhưng phải biết lòng người khó lường. Qua chuyện lần này, mong chị sẽ biết phân biệt đúng sai rõ ràng hơn. Có người ngất xỉu rồi. Chuyện gì thế này? Ông xã, anh sao thế này? Đừng dọa em mà. Cứu mạng với, có bác sĩ nào không? Bác sĩ ơi, cứu mạng. Tên cốc thần này đúng là mắc bệnh nan y, sớm đã cạn tiền chữa trị. Là do ta hứa cho một khoản tiền lớn, hắn mới đồng ý diễn dở kịch này. Chỉ cần các người bước lên cứu chữa, bất kể có chữa khỏi hay không, ta đều đã có kế hoạch dự phòng, chữa chết người rồi. Y quán của mấy người tiêu tùng rồi. Không chữa được, thanh danh của mấy người coi như bỏ đi. Muốn đấu với tôi sao? Tránh đường nào, tôi là bác sĩ. Kìa, cô là trung y hay tây y thế? Bệnh tình của nhà tôi kỳ lạ lắm. Cô đừng có khám bừa đấy nhé. Đây chẳng phải là Trần đại phu của Tế Thế Đường sao? Đúng rồi, tiểu thần y cũng ở đây. Chính là tôi. Để tôi xem thử. Có lẽ, khoan đã, trung y à? Trung y lúc nào cũng chậm rề rề. Có cấp cứu kịp không đấy? Tôi nghe nói trung y chỉ để điều dưỡng thôi. Cái này, ngất xỉu thế này liệu có ổn không? Vẫn là tây y nhanh hơn. Có bác sĩ tây y nào ở đây không? Bác sĩ tây y ơi, ai cần tây y đó? Tôi là bác sĩ của bệnh viện Mỹ Khang. Với tình trạng khẩn cấp như anh ta, đương nhiên phải cần tây y ra tay rồi. Trung y dựa vào mấy cái hoa cỏ đó à? Đến đây. Đây là ca bệnh nan y điển hình. Hơn nữa, tình hình vô cùng nghiêm trọng, bắt buộc phải tiến hành kiểm tra chuyên sâu toàn diện. Xin hỏi, kiểm tra thế nào? Mất bao lâu? Rồi chữa trị ra sao? Đương nhiên là phải đưa đến bệnh viện chụp CT toàn diện. Sau đó dựa vào kết quả kiểm tra quyết định dùng thuốc nhắm trúng đích hay là phẫu thuật nội soi. Tất nhiên, dù là sử dụng công nghệ điều trị nào đi nữa thì nhanh hơn hẳn cái gọi là trung y nhiều, và chính xác hơn. Bác sĩ, trong nước mình có mấy loại máy móc đó không? Có đắt không vậy? Bệnh viện Mỹ Khang chúng tôi đã quy tụ được toàn bộ thiết bị y tế tối tân nhất Thanh Châu. Với tình trạng của anh ta, đương nhiên là chữa được. Có điều, thiết bị y tế này rất nổi tiếng, người đặt lịch cũng rất đông. Lịch hẹn sớm nhất chắc phải đợi đến nửa tháng sau rồi. Hơn nữa, chi phí điều trị sẽ tốn khoảng 10 vạn tệ. 10 vạn á? Đắt thế sao? Ai mà chịu cho thấu? Chuyện này nửa tháng ư? Lại còn đắt như vậy? Trời ơi, nhưng mà chi phí điều trị càng cao thì hiệu quả điều trị càng tốt. Máy móc thiết bị điều trị ấy à, quả thực đều là loại tối tân nhất. Bác sĩ, bệnh này có thể chỉ dứt điểm không? Nhà tôi, trụ cột gia đình tôi, bệnh này không thể kéo dài thêm nữa.
phải chỉ dứt điểm. Như trường hợp của chồng cô là chứng bệnh nan y hiếm gặp trên phạm vi toàn thế giới, đều được xếp vào hàng nan y. Đừng nói đến chuyện trị dứt điểm, cùng lắm cũng chỉ có thể duy trì bệnh tình, làm chậm quá trình chuyển biến xấu, duy trì sự sống mà thôi. Trần đại phu, Trung y có cách nào chữa trị không? Liệu có thể rẻ hơn chút không? Chúng tôi thực sự không gánh vác nổi chi phí đâu. Trung y rẻ tiền. Thưa bà không phải đang nói mớ đấy chứ. Đến Tây y chúng tôi đây cũng chỉ có thể trì hoãn bệnh tình, thì Trung y có cách gì được chứ? Dựa vào cái gọi là vọng, văn, vấn, thiết, rồi mấy mớ rau cỏ ấy à. Phương pháp này khá lỗi thời. Dựa vào cái gọi là vọng, văn, vấn, thiết, rồi mấy mớ rau cỏ ấy à. Thật là, phương pháp này khá lỗi thời. Đạo của Trung y, nguồn xa dòng dài, bác đại tinh thâm. Đâu phải kẻ chỉ biết dựa dẫm vào ngoại vật đau đầu chữa đầu, đau chân chữa chân như Tây y mà có thể đem ra so sánh được. Chúng tôi chú trọng vào thiên nhân hợp nhất, biện chứng thi trị, điều hòa âm dương, là giải quyết vấn đề từ tận gốc dễ. Quả nhiên cắn câu rồi. Vừa hay có thể mượn cơ hội này vùi dập hắn một trận tơi bời. Một nhóc con như cậu thì hiểu cái gì là bác đại tinh thâm chứ. Đúng là ăn nói hàm hồ. Nào, cậu nói cho tôi nghe xem ông ấy mắc bệnh gì. Cho dù cậu có nói ra được thì cậu có trị được không? Cậu có gan trị không? Vậy còn ông thì sao? Theo ý kiến của ông, dựa vào mớ máy móc thiết bị tiên tiến của ông đó, thì vị bệnh nhân này cần bao lâu mới có thể khỏi bệnh? Lưu ý nhé, là khỏi bệnh hoàn toàn, chứ không phải như ông vừa nói là duy trì, mà là chỉ dứt điểm. Nếu như phối hợp với kỹ thuật tối tân nhất và mọi chuyện thuận lợi, nếu dùng loại thuốc tốt nhất, thì ước chừng phải mất 5 tháng mới giúp tình trạng của ông ấy có chuyển biến tốt. 5 tháng á? Mới thuyên giảm thôi sao? Quá chậm chạp, ngông cuồng. Đúng là hết thuốc chữa. Cái loại bệnh như ông ta là nan y tạp chứng đấy. Trên phạm vi toàn thế giới cũng đều bó tay chịu chói thôi. Còn nhóc thì sao? Một thầy Trung y như nhóc thì làm được gì chứ? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Tây y chỉ biết dựa dẫm vào máy móc, mà không hiểu rằng bản thân cơ thể con người chính là một kho báu khổng lồ. Thiên địa vạn vật đều có thể làm thuốc. Kinh lạc khí huyết vận hành tự có quy luật của nó. Các người đâu thấu hiểu được sự huyền diệu trong đó, chỉ biết can thiệp một cách thô bạo, chẳng trách tốn công mà hiệu quả chẳng tày gan. Tiểu thần y, cậu thực sự có cách sao? Hết bao nhiêu tiền? 200 đồng. Chỉ cần 200 đồng tiền thuốc. Trong vòng nửa ngày, tôi sẽ khiến ông ấy tự mình đứng dậy, đi lại bình thường. Về nhà tĩnh dưỡng vài hôm là có thể hồi phục phần lớn. 200 đồng. Dễ thế á? 200 đồng, nửa ngày. Chuyện này đúng là chuyện hoang đường viển vông. 200 đồng, nửa ngày. Cậu khoác lác vừa thôi chứ. Nếu cậu làm được, tôi sẽ lập tức quỳ xuống xin lỗi cậu ngay tại đây và thừa nhận Đông y lợi hại hơn Tây y. Này, thế nếu cậu không làm được thì sao? Nếu không chữa khỏi thì cứ như ông nói. Tôi sẽ thừa nhận Đông y không bằng Tây y. Tôi cũng sẽ lập tức dập đầu tạ tội với ông. Tư Mạc, đừng kích động. Vụ cá cược này lớn quá rồi. Hơn nữa, bệnh tình người này rất kỳ quái. Nhỡ đâu? Chị à, bệnh chứng của người này nhìn thì có vẻ nguy kịch, nhưng thực chất là ngoài mạnh trong yếu, là do tà khí tích tụ ở kinh thiếu dương, chứ không phải nan y. Em tự có cách xử lý. Ván cược đã định. Phiền các vị những người có mặt ở đây làm chứng giúp tôi. Bây giờ để tôi ra tay được chưa? Hay là anh sợ tôi chữa khỏi ngay tại chỗ, làm anh bẽ mặt? Tôi sợ ư? Nực cười. Chuyện nực cười nhất thiên hạ. Nào, cậu chữa cho tôi xem. Nếu cậu chữa khỏi, tôi phục cậu. Còn nếu chữa không khỏi, cậu sẽ gặp rắc rối lớn đó. Khờ khạo. Dù sao cũng còn quá trẻ, dễ bị khích tướng. Tên cốc thần này quả thực là mắc bệnh nan y suy tạng. Hiện tại đã dùng thuốc tạm thời tạo ra giả tượng phát tác cấp tính. Đợi cậu vừa động thủ, bất luận có hiệu quả hay không, chúng tôi đều có chiêu bài sau. Kế sách của ngài John thật là thâm độc. Nhưng mà tôi thích. Trần Tư Mạc, lần này cậu quá đen đủi rồi. Chỉ là tà khí gây tắc nghẽn khí huyết. Nhìn như bệnh nặng, thực ra là chứng bế. Một châm là giải được. Nhìn kìa, kim động đậy rồi. Hình như có luồng khí. Ông xã, mình tỉnh rồi. Mình tỉnh rồi. Thấy sao rồi?
Thoải mái rồi. Nôn ra ngụm máu đen là khỏi ngay. Tiểu thần y so với tay bác sĩ nước ngoài kia giỏi hơn nhiều. Y thuật của Tư Mạc càng ngày càng khiến người ta khó hiểu. Cái này không thể nào. Cái này không phù hợp nguyên lý y học. Cậu làm thế nào vậy? Châm cứu trung y, điều hòa âm dương, thông kinh hoạt lạc, phù chính khu tà. Đâu phải thứ mà đám Tây y hời hợt có thể hiểu được. Bác sĩ Jack, ông muốn đi đâu thế? Bác sĩ Jack, ông muốn đi đâu thế? Tôi xin lỗi. Tôi sai rồi. Tôi không nên coi thường cậu. Chuyện này tôi thừa nhận trung y trong việc ứng phó bệnh cấp tính quả thực có kiến giải độc đáo. Lợi hại thật. Tiểu thần y, Trần đại phu, sau này chúng tôi khám bệnh chỉ tin tưởng tế thế đường các vị thôi, làm rạng danh nước nhà, xem sau này ai còn dám bảo trung y không được chứ. Đúng vậy. Tư Mạc thật sự trưởng thành rồi. John, ngài John, thất bại rồi. Tên Trần Tư Mạc đó chỉ dùng một cây kim, vài phút đã cứu sống người ta rồi. Tên cốc thần đó thổ ra một ngụm máu đen và đã đứng dậy được. Đây quả thực không phải y thuật, là ma pháp thì có. Phế vật, đều là phế vật. Cứ đà này, danh tiếng tế thế đường càng gian xa. Còn ai chịu bỏ đóng tiền đến bệnh viện Mỹ Khang của chúng ta nữa? Không được. Không thể để bọn chúng tồn tại tiếp được. Nghĩ cho tôi cách tàn độc nhất, đánh sập bọn chúng hoàn toàn. Cách sao? Còn có cách gì được chứ? Trần Tư Mạc vừa chứng minh được hắn. Chứng minh ư? Tôi sẽ khiến cái chứng minh của bọn chúng biến thành bùa đòi mạng. Một tuần, tôi sẽ cho cốc thần tiêu dao một tuần. Một tuần sau, tôi muốn hắn ở ngay tế thế đường. Làm loạn. Làm loạn. Sao có thể chứ? Trần Tư Mạc vừa cứu mạng hắn mà. Vậy nếu một tuần sau bệnh cũ của hắn tái phát, thậm chí còn nghiêm trọng hơn thì sao? Nếu hắn khăng khăng khẳng định Trần Tư Mạc chữa trị cho hắn chỉ là cái vỏ bề ngoài, thực chất là dùng thủ đoạn tàn độc dắt kiệt sinh mệnh của hắn thì sao? Ý ngài là tôi muốn anh nghĩ cách đưa loại thuốc đặc hiệu này cho cốc thần. Cứ bảo với hắn thuốc này là thần dược chữa được bệnh. Nhưng thực tế nó có thể tái hiện hoàn hảo triệu chứng suy thận. Đến lúc đó cứ để hắn ngay trước cửa tế thế đường ngã lăn ra. Tôi xem tên Trần Tư Mạc đó còn biện hộ thế nào. Cứu người ư? Tôi sẽ biến hắn thành kẻ hại người. Đi đi. Dân. Sắp đến lượt các người rồi. Ôi trời ơi, y quán vô lương tâm. Thầy thuốc hại người. Một tuần trước, chính là tên lừa gạt này đã châm kim cho tôi ngay giữa phố. Lúc đó, nhìn thì tưởng là khỏi rồi, lừa cả làng cả nước đấy. Nhưng ai ngờ tôi về đến nhà, sức khỏe cứ ngày một tệ đi chứ. Ơ kìa, đây chẳng phải là người tuần trước được tiểu thần y chữa khỏi bệnh ngoài phố sao? Chuyện này sao lại ra nông nổi này? Trông còn thảm hại hơn lần trước nữa kìa. Đúng đấy, lẽ nào tiểu thần y lỡ tay rồi? Hay là thực sự chỉ là đỡ tạm thời thôi? Nếu không nhờ người nhà tôi lập tức gom tiền đưa tôi đến bệnh viện Mỹ Khang cấp cứu, thì tôi e là đã xanh cỏ từ lâu rồi. Là chuyên gia Tây y ở bệnh viện Mỹ Khang, dùng loại thuốc Tây tân tiến nhất mới miễn cưỡng giữ lại được cái mạng này. Bà con cô bác, phân xử giúp tôi với. Hôm đó tôi châm cứu cho ông là để đả thông thiếu dương uất kết, dẫn dắt chính khí trong cơ thể trục xuất tà khí ra ngoài. Đó là phép cố bản bồi nguyên. Hoang đường. Cậu nói thế, quả là hù dọa người khác. Tây y chúng tôi được xây dựng trên nền tảng khoa học nghiêm ngặt. Còn trung y thì sao? Dựa vào mấy cọng cỏ sắt thành thứ nước đen ngòm. Đó mới chính là vô trách nhiệm với sinh mạng con người. Bác sĩ Jack nói đúng đấy, vẫn là Tây y khoa học hơn.
Phải đấy. Tôi thấy mấy cái máy móc ở bệnh viện Mỹ Khang xịn sò hơn nhiều so với mấy cây kim bạc với cây ấm sắc thuốc này, trông đáng tin hơn hẳn. Hơn nữa Tây y người ta hiệu quả nhanh, tuy đau dí một tí nhưng mà đáng đồng tiền bát gạo. Trung y vừa rùa bò vừa đắt đỏ, lại còn chữa mãi không khỏi. Mọi người nghe đi, mọi người nghe cho rõ vào. Bọn họ chính mồm cũng nhận là chữa chậm, bọn họ đích thị là lừa gạt. Đền tiền đi, phải bồi thường tiền thuốc men cho tôi, còn cả phí tổn thất tinh thần nữa. Nếu không, tôi không để các người yên đâu. Anh đừng có vu khống, chúng tôi chưa từng thu của anh một đồng tiền khám hay tiền thuốc, là cứu anh miễn phí đấy. Tôi không cần biết. Dù sao thì cái thân này cũng ngày càng tàn tạ rồi. Bớt nói nhảm đi, không xì tiền ra thì tôi lôi ra tòa kiện các người. Đừng có lôi thôi. Không đền à? Tôi sẽ kiện các người ra tòa. Đúng đấy, kiện bọn họ đi, ủng hộ anh. Y quán vô lương tâm như thế này lẽ ra phải bị niêm phong từ lâu, loại bỏ ung nhọt cho xã hội, để sau này khỏi đi hại người nữa. Các người đúng là không biết phân biệt phải trái. Họ Trần tôi hành y bao năm nay, chưa từng làm chuyện gì thẹn với lòng. Ân tình mà các người chịu ơn hôm nay mới đó đã quên sạch rồi sao? Bác sĩ Trần, không phải chúng tôi không biết phải trái, mà là thời thế thay đổi rồi. Đúng đó, giờ là thời đại khoa học, thời đại của Tây y. Mấy cái đồ cổ lỗ sĩ đó nên bị đào thải đi thôi. Nhận thua đi, đền tiền cho xong chuyện đi. Thấy chưa? Con mắt của quần chúng đều sáng suốt cả đấy. Một người nói các người có vấn đề thì còn bỏ qua được. Đằng này ai cũng nói các người có vấn đề thì chứng tỏ các người thực sự có vấn đề. Các người chính là cái y quán lừa gạt. Nói ai lừa gạt hả? Y quán chúng tôi cây ngay không sợ chết đứng, chưa bao giờ lừa gạt ai cả. Cô bảo không lừa gạt. Thế chẳng lẽ tên trộm bảo hắn không trộm đồ thì là hắn không trộm thật à? Cốc Thần, gần đây sức khỏe anh thế nào? Ngoài chứng hư nhiệt ra còn thấy khó chịu ở đâu nữa không? Ví dụ như nửa đêm tim đập nhanh, hồi hộp đổ mồ hôi lạnh. Trong miệng có vị kim loại lạ không? Sao nhóc con này biết mình có những triệu chứng đó? Cậu bớt trù ẻo tôi đi. Sức khỏe tôi tốt lắm. Uống thuốc của bác sĩ Jack xong, người tôi ngày càng khỏe ra, sung sức lắm. So với mấy mũi kim của cậu thì mạnh hơn gấp trăm lần. Bớt nói nhảm đi, mau đền tiền đây. Cốc Thần, tôi khuyên anh nên tự lo cho mình đi. Những lời tôi vừa nói, nếu thực sự linh nghiệm thì mau chóng đi kiểm tra lại xem sao. Đừng có ăn nói bừa bãi. Tôi thấy là các người chột dạ rồi. Không đền tiền chứ gì. Nếu không đền thì chúng ta ra tòa gặp nhau. Được thôi, thì đi, để quan tòa xem thử rốt cuộc là ai đang nói dối. Nguyên cáo Cốc Thần trình bày yêu cầu khởi kiện và lý do thực tế của anh. Xin ngài hãy làm chủ cho tôi với. Hôm đó tôi đang đi trên phố thì đột nhiên phát bệnh cấp tính. Đứa trẻ kia, Trần Tư Mạc, đã dùng phương pháp trung y để chữa trị cho tôi. Lúc đó nhìn thì tưởng là khỏi rồi, nhưng mà sau khi về nhà, sức khỏe ngày càng sa sút, thổ huyết không ngừng, nằm liệt giường không dậy nổi. Tôi suýt chút nữa là mất mạng rồi. Đúng vậy, vốn dĩ chồng tôi ăn gì cũng thấy ngon miệng, từ khi nó chăm cứu cho chồng tôi xong xuôi đâu đấy. Chồng tôi bây giờ đến cơm cũng nuốt không trôi nữa. Bẩm quan tòa, ngài nhất định phải trừng trị nghiêm khắc mấy kẻ tiểu nhân này. Bị cáo Trần Ngọc Tuyền, Trần Tư Mạc, các người có gì biện giải không? Thưa quan tòa, những lời nguyên cáo nói hoàn toàn là lời nói một chiều. Hôm đó em trai tôi thi triển kim châm cứu ông ta dưới sự chứng kiến của bao người, hiệu quả thấy rõ ngay lập tức. Ông ta có thể đi lại ngay tại chỗ. Sau đó bệnh tình tái phát thì có liên quan trực tiếp gì đến việc chữa trị của em trai tôi chứ? Ông ta có bằng chứng gì chứng minh bệnh tình sau đó là do em trai tôi gây ra? Đây hoàn toàn là vu khống. Không sai, những gì họ nói hoàn toàn đều là dối trá. Sau khi tôi chữa khỏi cho ông ta rõ ràng khỏe như dâm. Tôi đã kiểm tra rồi, trong cơ thể ông ta không hề có bệnh ngầm, làm sao có thể xuất hiện hiện tượng như vừa rồi họ nói được. Hơn nữa họ ngay cả một bằng chứng cũng không đưa ra được. Bằng chứng à? Tôi đương nhiên là có. Đây là báo cáo chẩn đoán chi tiết do bệnh viện Mỹ Khang cấp. Trên này viết rõ tôi bị suy gan. Đây chính là bằng chứng thép, chứng minh cách chữa trị của bọn họ hoàn toàn vô hiệu. Đã thế còn gây hại. Ngược lại, phương pháp Tây y của bác sĩ Jack hiệu quả vô cùng rõ rệt, thuốc vào bệnh tan. Đây mới là y thuật chân chính chứ. Ông xã, anh sao thế? Anh đừng làm em sợ mà. Bẩm quan tòa ngài vừa rồi nhìn thấy rồi đấy. Nó vừa nãy cứ luôn dùng ánh mắt ác độc nhìn chằm chằm vào anh ta. Tôi nghi ngờ nó đã dùng tà thuật gì đó hại người từ xa. Mau bắt lấy hắn ngay đi. Tà thuật? Tôi đứng ở đây chưa hề động đậy, làm sao hại anh ta được?
Ngược lại chính là ông, bác sĩ Jack, hay kẻ đã sai khiến ông, viện trưởng John. Các người rốt cuộc đã cho anh ta uống loại thuốc đặc hiệu gì, khiến anh ta bây giờ ra nông nổi như thế này? Thưa tòa, triệu chứng của anh ta lúc này mặt mày xanh mét, trong miệng thổ huyết đen hôi tanh. Đây là dấu hiệu điển hình của độc tố công tâm. Hơn nữa là phát tác cấp tính. Thuốc Jack đưa cho tôi, hắn bảo có thể trị bệnh. Là thuốc gì? Có thể lấy ra xem thử không? Hắn nói nếu cảm thấy trong người khó chịu thì uống một viên. Quả nhiên là vậy. Thuốc này mang tính hổ lang. Trong thời gian ngắn, có thể kích thích tiềm năng cơ thể, tạo ra giả tượng khỏe mạnh. Thực chất là vắt kiệt sinh mệnh. Jack, tâm địa ông thật độc ác. Vì đạt được mục đích lại dám dùng tính mạng người khác để lập cục. Bọn mày, ác độc quá. Bọn mày, ác độc quá. Cái gì? Hạ độc? Bác sĩ bệnh viện Mỹ Khang hạ độc ư? Chuyện này sao có thể chứ? Hắn không phải đến cứu người sao? Lẽ nào tất cả chuyện này là một cái bẫy? Vu khống. Đây thuần túy là vu khống. Thưa quý tòa, rõ ràng là hắn chữa hỏng người lại muốn giá họa cho tôi. Cốc thần, anh nói năng là phải có chứng cứ. Vu khống là phải chịu trách nhiệm pháp luật đấy. Chứng cứ ư? Thưa tòa, xin hãy để tôi thì trầm cho anh ta trước, giữ vững tâm mạch, ép một phần độc tố ra ngoài, anh ta sẽ có thể mở miệng nói chuyện nói ra chân tướng. Được, mau chóng cứu chữa. Cốc thần, tính mạng anh hiện đang ngàn cân treo sợi tóc. Anh muốn cầm thứ thuốc Jack đưa cho anh, cùng nhau kết thúc tất cả, hay là nói ra sự thật để tôi cứu anh một mạng? Là Jack. Còn có viện trưởng bệnh viện Mỹ Khang, John. Là bọn họ đã sai khiến tôi làm như vậy. Họ đã đưa cho tôi một khoản tiền lớn, bảo tôi giả vờ bệnh cũ tái phát, đến tế thế đường để gây chuyện. Thuốc này là do họ đưa cho tôi. Họ muốn hại chết tôi để vu oan giá họa cho bác sĩ Trần. Sao lại vô lương tâm đến thế chứ? Thật sự không có chút y đức nào mà. Thưa quý tòa, tôi có bằng chứng. Chồng tôi đã liên lạc với Jack, gọi điện thoại, nhắn tin, bàn bạc cách gây rối thế nào. Tôi sợ bọn họ qua cầu rút ván nên đã lén ghi âm lại, còn chụp cả màn hình nữa. Thưa quý tòa, không phải như vậy đâu. Là viện trưởng John, tất cả là do ông ta ép tôi làm. Trật tự, chứng cứ dành, còn định chối cãi sao? Vụ án đã rõ trắng đen. Tòa tuyên án, lập tức bắt giữ Jack niêm phong bệnh viện Mỹ Khang điều tra triệt để mọi hành vi vi phạm pháp luật của chúng. Tốt lắm, phán quyết rất công tâm, lưới trời lồng lộng, thưa mà khó lọt, trả lại sự trong sạch cho tế thế đường. Hay lắm, không ngờ tới lại là bệnh viện Mỹ Khang giở trò ném đá giấu tay, còn vu khống cho y quán đông y của chúng ta. Đúng vậy, cái bệnh viện nước Anh này đúng là nằm mơ giữa ban ngày, cũng không nhìn lại xem y quán đã có bao nhiêu năm lịch sử rồi mà lại muốn thâu tóm cả giới đông y. Đối phó với loại người này thì phải tống cổ hắn vào tù. Tiêu Tùng rồi. Thứ mà ta không có được thì kẻ khác cũng đừng hòng có được. Trần Tư Mạc, tất cả là tại ngươi, là ngươi đã hủy hoại mọi thứ của ta. Ngươi đừng hòng yên ổn, muốn ngươi phải chôn cùng với dã tâm của ta. Đây là loại mới nhất vừa nghiên cứu ra virus chí mạng. Trần Tư Mạc, xuống địa ngục đi. Tư Mạc cẩn thận. Chị ơi, chị. Tư Mạc, phải sống cho thật tốt. Không. John, ta sẽ không để ngươi thoát tội đâu. Dùng thần hồn của ta đốt huyết mạch của ta, mở thiên thần hạ phàm, y thánh hiển linh. Hoa Đà là tổ sư ra Hoa Đà, an quỷ. Ngươi là ác quỷ, đừng qua đây. Đừng qua đây.
Thần linh, thần tiên hiển linh rồi. Thần linh giáng thế rồi, chị. Tư Mạc, chị vẫn còn sống. Chị ơi, xin chờ một lát, để em kết thúc đoạn nhân quả này. John Wilson, ông coi mạng người như cỏ rác, dùng y đạo để làm chuyện ác quỷ. Ta phán ông chịu nỗi khổ vĩnh hằng. Đây chính là cái giá phải trả cho việc trà đạp y đạo. Y đạo rốt cuộc là gì? Nó không thể phổ độ chúng sinh, không thể khiến kẻ tham lam trở nên lương thiện, không thể khiến kẻ tà ác hối cải. Sự tà ác và dục vọng trong lòng người là thứ mà y thuật dù cao minh đến đâu cũng không thể trị tận gốc. Nhưng mà nó đã cho ta sức mạnh. Sức mạnh này không phải vì hư danh treo bầu cứu thế, cũng không phải vì vinh dự thái đậu hạnh lâm, mà là để bảo vệ người ta yêu thương, bảo vệ đạo nghĩa ta tin tưởng, để lòng tốt không bị phụ bạc, để tội ác bị trừng trị. Đây có lẽ mới là y đạo đối với ta, ý nghĩa chân chính nhất. Em trai, vừa nãy em... Chị à, không cần hỏi nhiều đâu, em mãi mãi vẫn là em trai của chị. Chị đã hiểu, sức mạnh lớn nhất trên thế gian này chính là sức mạnh của sự bảo vệ. Đã như vậy thì không thể chỉ có mình em mạnh lên. Chị cũng muốn bảo vệ em trở nên mạnh mẽ hơn nữa. Đi thôi chị, chúng ta về nhà. Đông người quá. Nói chứ, sao mọi người đều đổ xô đến y quán này thế? Người đông thế này cơ mà. Bác không biết sao, hai chị em ở y quán này là hoa đà tái thế đấy, bệnh gì cũng chữa được. Thật hay đùa vậy? Thần kỳ thế sao? Đi đi, vào xem thử. Không còn gì đáng ngại nữa rồi. Thằng thuốc này uống thêm 3 ngày nữa, nghỉ ngơi nhiều vào. Chị ơi, bốc thuốc. Chị biết rồi. Những ngày tháng bình dị bên cạnh chị chính là tâm nguyện lớn nhất của ta. Người tiếp theo